Thời loạn thế này, mạng người rẻ như cỏ rác. Muốn chấm dứt thời loạn thế này, thì phải có người đứng ra. Bọn ta từ biệt gia đình đi dẹp giặc, không lấy đầu cầu địch, thề không trở về. Đông gia từng nói, làm trai sao chẳng mang ngô câu, thu lại quan san 50 châu. Lấy cái chết tạ tội với thương sinh. Bọn ta đều không làm kẻ thất phu. Dám đi không? Cùng đi. Từ Lang, Từ phương chủ, tiểu hầu ra lệnh cho tôi đợi ở đây đã lâu, làm phiền Điền huynh rồi. Nếu sống thời Thái Bình, ai nguyện xa nhà đi xa? Sinh ra trong thời loạn này, ai có thể độc thiện kỳ thân? Ghim cương ngựa. Trước khi trời sáng, phải đến được thị trấn tiếp theo. Đông gia, ta có chút không nhìn nổi nữa. Đi tiếp. Đông gia, ta đã nói rồi, trước khi trời sáng phải đến được thị trấn tiếp theo. Chủ tử, tính theo ngày giờ, tiểu Đông gia chắc đã đến biên quan. Cô Ưng, trông coi kỹ trang viên của tiểu Đông gia. Nếu có kẻ nào không có mắt, người cứ việc động dao. Xảy ra họa sự, tự có ta gánh vác. Chủ tử, yên tâm. Thiếu gia nếu muốn đi tiễn, lẽ ra nên đi sớm hơn. Tiểu Đông gia đã đi xa rồi. Lão tử mới không thèm tiễn đâu. Hắn đi biên quan, không chỉ là thuận theo ý của ta và tiểu Đào Đào, mà còn là để tìm ra một con đường sống. Cái thế đạo này, đầu đầu cũng tối tăm. Tiểu Đông gia muốn tạo thế. 2.000 dặm biên quan này chính là bước đầu tiên hắn bước ra. Đông gia, đây chính là Mai Tử Lâm rồi. Nơi này chắc chính là nơi thượng tứ làng nói. Các huynh đệ thúc ngựa, tiếp tục lên đường. Đông gia, có chút không ổn, nên tuốt đao rồi. Giang Sơn sương phủ khói mưa lay. 10 năm một kiếm, chém hoàng triều. Là tiểu Đông gia phải không? Chính là ta. Có vật làm tin không? Trần Gia Kiều bái kiến Đông gia. Bái kiến Đông gia. Mời đứng lên. Chư vị, xin hãy đứng lên. Đông gia lần này đến thật đúng lúc. Tin tức từ phía nội thành là được triệu hồi từ biên cương Tây Bắc 10 vạn kỳ tốt, bắt đầu chi viện biên quan. Năm xưa tiểu hầu gia từng nói, khi 10 vạn viện quân bắt đầu bôn tập biên quan, chính là lúc ta xuất kỳ binh. Biên cương Tây Bắc vẫn còn lính, nhưng đều là những lão binh hộ tóc đã bạc trắng, còn lại chính là đám lưu dân và tù phạm. Những kẻ này dù có lòng, cũng chẳng đánh được trận nào ra hồn. Nhưng dẫu sao cũng có quân số 10 vạn. Nếu là theo ý riêng của ta chắc chắn không muốn giúp cái triều đình thối nát này. Nhưng thường thiếu gia nói, chúng ta không phải là cứu triều đình, mà là đang cứu dân. So với việc đi giết 10 tên tham quan, đều không bằng cứu vãn đợt khói lửa biên quan này.
Thường thiếu gia của là một người thú vị. Thảo nào các người nguyện ý bán mạng cho hắn. Đông gia nói vậy là sai rồi. Sau này hơn 80 người của ta chỉ nghe theo sự điều động của Đông gia. Nếu có thể sống sót trở về, đi hay ở, chư vị tự mình quyết định. Nghe theo Đông gia. Nghe theo Đông gia. Tình hình Hà Châu thế nào rồi? Hồi sớm, nghe nói phía cổng thành Bắc Hà Châu có hàng vạn nạn dân. Nhưng sau đó, đều bị một tên phá địch tướng quân dẫn binh vây giết sạch. Đầu người chất đầy sọt. Mạo nhận quân công báo lên binh bộ. Hình như được thưởng không ít bạc. Tên tướng quân đó gọi là Triệu Thanh Vân. Không sai. Tiểu Đông gia yên tâm. Triệu Thanh Vân ta cả đời này với quân địch thế bất lưỡng lập. Tâm nguyện kiếp này chỉ là vì nước báo quốc, an dân mà thôi. Hy vọng ta không nhìn lầm ngươi. Chư vị, chúng ta xuất biên quan. Sống có nơi đến, chết có trốn về, cũng không uổng một đời anh hùng. Nguyện tuốt 3 thước kiếm bên hông, giữa lửa khói tiêu điều, chém bắc địch. Chư vị, hãy theo ta, tiến về phía bắc đến Đả Đầu Sơn. Rõ. Đừng bước tới, nếu không, lão tử tốt đào đấy. Tốt đào sao? Chẳng lẽ làm lão phì thật rồi à? Dám hỏi một câu, là đại vương nhà nào? Nhà họ Viên. Tìm một người tên là Phong Thu. Có bằng chứng xác thực không? Người đến rồi. Ta còn tưởng Hầu gia đã quên chúng ta rồi chứ. Các vị, mời đi theo ta. Đi thôi. Đây là Phong tướng quân. Tư Mộc ở đội thành, bái kiến tướng quân. Vị Đông gia này, Quốc Tính Hầu còn dặn dò gì không? Ngài ấy nói các huynh đều là những trang hảo hán đầu đội trời chân đạp đất. Lần này sẽ để các huynh đi theo ta. Tiểu Đông gia có điều chưa biết. Năm xưa khi Quốc Tính Hầu rời khỏi biên quan, 3.000 người chúng ta thực sự hận không thể đi theo ngài ấy. Ấu đế đăng cơ, triều đình đội loạn. Triều đình sợ Quốc Tính Hầu thay triều đổi đại, nên đã sớm tước bỏ binh quyền của ngài ấy. 3.000 người chúng ta
cũng bị tước bỏ theo thân phận quan quân. Ngày nay, chẳng khác nào loài chó mất chủ, không gốc không rễ, ẩn mình giữa khói lửa bịt bù nơi biên quan này. Hiện tại ta không còn là tướng quân nữa. Thiếu Đông gia, cứ gọi ta là Phong Thu là được. Từ nay về sau, ngài mới chính là tướng quân của Thanh Long Doanh. Ngài chính là tướng quân của Thanh Long Doanh. Thanh Long Doanh. Đông gia, Thanh Long Doanh của vài năm trước chính là doanh trại phá địch đệ nhất thiên hạ. Nghe nói từng có 2 vạn người, đa phần đều đã tuân quốc rồi. Chỉ còn lại 3.000 người này. Thần xác của họ, người thì bị tên bắn nát vụn, người thì bị đá lăn đè nát, có người bị quân địch bắt đem cho sói ăn, lại có người bị thiêu thành tro than. Nhưng thưa Tiểu Đông gia, 3.000 huynh đệ chúng ta đều đã thề, thà chết cũng phải chết ở biên quan. Thay mặt Tiểu hầu gia trông coi Giang Sơn này, Tiểu hầu gia từng nói, nếu giữ vững cốt cách sắt đá, dù vạn lần chết cũng không tử nan, thì chúng ta chính là vạn lý trường thành của Đại Kỳ. Hầu gia dạy bảo chúng ta, Đại Kỳ đang trong cảnh mưa sa bão táp. Chúng ta thần là sĩ tốt, nếu không giữ được Giang Sơn xã tắc này, thì còn mặt mũi nào quay về nội thành gặp lại cha mẹ vợ con. 3.000 quân Thanh Long Doanh hiện nay sớm đã chẳng còn gì trong tay, duy chỉ có ý chí xả thân quên mình, là không ai địch nổi. Nhược bằng có một ngày thiên hạ thái bình, biên quan an định, ta muốn dẫn theo các huynh đệ đến tiểu lầu lớn nhất Trường Dương, uống vài bát rượu mạnh. Đến Kỳ Giang, ăn vài con cá đảo hoa. Bái biệt, cùng tiễn. Tiểu Đông gia, Quốc Tính hầu, dạo này vẫn khỏe chứ? Nhiễm phong hàn, họ có chút nghiêm trọng. Đó đâu phải là phong hàn gì chứ? 2 năm trước hầu gia ở biên quan chịu một mũi tên, suýt chút nữa thì nát cả lồng ngực, gượng dậy thân mình, dẫn theo chúng ta phi ngựa bôn ba suốt 3 ngày, nhổ tận gốc quân địch tại 4 doanh trại trước Ải Dung Quan. Nhớ ngày hôm đó, biên quan mưa lớn tầm tã, Dung Quan cách 700 dặm vẫn chưa bị công phá. Hầu gia mang theo trọng thương, đơn thương, độc mã, từ biên quan về nội thành báo cáo. Bách tính dọc đường đều đội mưa lớn cùng tiễn hầu gia. Nếu không phải vì triều đình làm lỡ thời cơ chữa trị, sao có thể để lại di chứng như vậy?
Phải rồi Phong Thu. Cục diện biên quan hiện nay thế nào rồi? Vị phá địch tướng quân kia cũng coi như có chút huyết tính, không hề bỏ thành tháo chạy. Hiện nay đại quân địch nhân đã tăng lên 13 vạn. Quân thủ thành Hà Châu, cộng thêm dân phu, tổng cộng bất quá chỉ 4-5 vạn. Thêm vài ngày nữa, 10 vạn lão binh Tây Bắc cũng có thể tới nơi. Cho dù là vậy, ta sợ là Hà Châu cũng không giữ nổi. Bắc địch liên tiếp thắng lợi, sĩ khí sẽ ngày càng dâng cao. Nhìn lại phía Hà Châu, chưa đánh đã sợ. Nhiều nhất là dựa vào một cơn phẫn nộ vội vàng mà giữ thành. Có cách nào vượt qua Hà Châu đến Vọng Châu không? Chúng ta không phải là đến chi viện Hà Châu sao? Chúng ta đến Hà Châu thủ thành, chẳng qua chỉ là muối bỏ bể. Cùng lắm là làm bia đỡ đạn mà thôi. Hầu gia đã dặn, tác dụng của chúng ta là làm một đội kỳ binh. Tác dụng của chúng ta là làm một đội kỳ binh. Vậy, Tiểu Đông gia dự tính làm thế nào? Vượt qua Hà Châu, đến hậu phương quân địch, làm kẻ chọc gậy bánh xe. Chỉ dựa vào mấy lão già chúng ta sao? Người khổ tâm, trời chẳng phụ. Các người trấn thủ biên quan nằm gai nếm mật. Ta tin rằng 3.000 lão binh đủ sức nuốt chửng quân địch. Kẻ có chí ắt làm nên đại sự. Kính bái 3.000 tướng sĩ Thanh Long doanh, có nguyện cùng từ mộc ta lao vào khói lửa biên quan đợt này, chém đầu phá địch. Cùng đi. Nguyện theo ngài vào chỗ chết. Cùng đi. Nguyện theo ngài vào chỗ chết. Vệ tướng quân, bản đồ. Mời. Lần này, lũ cầu địch dường như muốn thôn tính đại kỳ ta. 13 vạn đại quân đều đã vây hãm cửa ngõ Hà Châu. Từ Hà Châu đến Vọng Châu, cách nhau 200 dặm. Lương thảo quân nhu của địch hẳn là đều từ Vọng Châu vận chuyển tới. Hẳn là vậy. Lũ cầu địch giỏi cưỡi ngựa lại có thói quen tàn sát dân trong thành, nên không dùng dân phu vận chuyển. Lương thảo quân nhu của chúng đều do các đội ngàn người chia đợt vận chuyển. Mật đạo. Phòng thu. Cướp đường vận lương thì sao? Cướp đường vận lương? Ừ. Mục ca, sắp tối rồi. Đồng gia, gần đây có kỵ binh địch đi tuần đêm. Có bao nhiêu tên? Hơn 2.000 tên. Phòng thu. Người dẫn 300 người. Từ phía này đi ra rẽ phải, dùng thân cây chặn đứng quan đạo. Trần tiên sinh, ông dẫn 500 người dùng cách tương tự rẽ trái, chặn luôn đường bên đó. Rõ. Đồng gia, vậy bọn ta làm gì? Trần Thịnh, cậu cũng dẫn 500 người, mai phục ngay ở phía đối diện, nhớ kỹ, tuyệt đối không được đối mặt nhau. Đồng gia, ngài đoán của không sai. Bọn chúng chắc chắn mang theo lương thảo quân nhu, không dám đi đường lớn, nên mò tới hướng này rồi. Chu Tuân, hố bẫy ngựa đào xong chưa? Bẩm Đông gia, hai bên đều đã đào giống. Xe ngựa vừa đi qua là sập ngay, có thể chôn vùi 400-500 kỵ binh. Dưới hố đã cắm sẵn 400 ngọn trông rồi, cả người lẫn ngựa đều không thoát được đâu. Nghe hiệu lệnh của ta. Một khi hố bẫy ngựa sập xuống, lập tức ra tay. Rõ. Có điều bất ổn. Từ Trường cung, có thuộc hạ, bắn hạ nó cho ta.
Tuân lệnh. Tốt. Khá lắm. Thật hoài niệm. Năm xưa khi công đánh Vọng Châu, cửa thành vừa phá, liền xông vào đốt phá chém giết. Những đàn bà nước Kỳ da thịt nõn nà, kẻ thì bị làm nhục, kẻ thì bị giết chết. Đám già yếu bệnh tật còn lại đều đem cho ưng của ta ăn hết. Người có biết tại sao mắt ưng của ta lại sáng rực như đuốc không? Là vì tất cả bọn chúng đều đã ăn mắt của người Kỳ. Thần ưng của ta đâu rồi? Chắc là lại đi kiếm người ăn thịt rồi. Không đúng. Sao ta lại cảm thấy sống lưng lạnh toát thế này? Suốt hơn 100 dặm đường này, người Kỳ đã bị giết sạch cả rồi. Đô hầu chớ lo. Lần này, người Kỳ ở Hà Châu rất khó đối phó. Cẩn thận vẫn hơn. Ngươi, lên phía trước thám thính xem sao. Rõ. Là hố bẫy ngựa, cẩn thận, có mai phục. Chính là lúc này. Giết. Tư Hổ, còn nhớ ta đã dặn ngươi điều gì không? Đệ nhớ, ta mãi là mãnh hổ đại kỷ. Quân công lớn nhất là của ta. Toàn quân cảnh giới. Lão tướng quân, thương vong thế nào? Hơn 130 huynh đệ đã tử trận, bị thương hơn 200 người. Điền huynh, lát nữa hãy kiểm kê số ngựa. Đông gia, hay là chúng ta phục kích thêm một đợt nữa? Không được. Chúng ta chặn đánh ở đây, đã bị lộ hành tung rồi. Tiểu Đông gia, chi bằng lấy ngựa, lập tức rút lui, sau này tìm cơ hội khác. Mùi gì vậy? Đông gia, đây là đá lửa. Đông gia, đây là đá lửa. Phòng thu, người nói xem, tiếp theo quân địch sẽ làm gì? Chúng ta đã động vào đội xe quân nhu, lũ cầu địch chắc chắn sẽ phái đại quân đến để vây giáp tiêu diệt. Mỗi người một ngựa, thay sang giáp trụ của địch nhân, mang theo 5 xe đá lửa. Số đá lửa còn lại, cùng quân nhu, lương thảo, đẩy hết ra quan đạo đốt sạch cho ta. Việc này, Tiểu Đông gia, là vì cớ gì? Chư vị, chúng ta chỉ có 3.000 người,
Nếu tham gia thủ thành Hà Châu, chẳng khác nào muối bỏ bể. Nhưng nếu chúng ta nhân cơ hội này đánh chiếm Vọng Châu, thì có thể khiến hơn 10 vạn đại quân địch nhân bị kẹt cứng ở giữa hai đầu. Đợi khi 10 mấy vạn đại quân địch đó lương thảo cạn kiệt, chắc chắn quân Tần sẽ loạn. Đoạt lấy Vọng Châu, địch nhân nhất định sẽ phái đại quân tới tập kích. Chúng ta chỉ có 3.000 người, không có viện binh, chỉ có thể từ thủ Vọng Châu. Ít nhất phải thủ cho đến khi 10 mấy vạn đại quân địch lương thảo đoạn tuyệt, không còn sức tái chiến. Đến lúc đó, quân thủ thành Hà Châu sẽ xuất kích tiêu diệt. Không chỉ giải được vây cho Hà Châu, mà còn là một trận đại thắng chưa từng có trong lịch sử. Trận đánh này, nếu không thủ được, tất cả chúng ta đều phải chết. Không sai. Người Bắc địch chắc chắn sẽ phái đại quân đến vây thành. Nhưng mà, tuy chúng ta chỉ có 3.000 người, nhưng trận này không phải là tử kỳ của chúng ta, mà là cơ hội trời ban cho chúng ta. Nếu chúng ta có thể 1 chọi 10, thì chính là 3 vạn đại quân. Nếu chúng ta 1 chọi 100, thì chính là 30 vạn đại quân. Kẻ nào dám bảo chúng ta binh ít tướng hèn? Kẻ nào là nam nhi đại trượng phu, thì theo từ mộc ta. Trường thương chỉ đâu, đoạt lấy Vọng Châu, nghe theo đồng gia. Chúc mừng Phá Địch tướng quân lại lập được công trạng cái thế. Mời ngồi, mời ngồi. Địch nhân mấy ngày nay im hơi lặng tiếng, sợ là không quá 3 ngày sẽ lại đến xâm phạm. Chúng ta vẫn không thể lơ là. Nếu thắng thêm vài trận nữa, chức Phá Địch tướng quân này nói không chừng sẽ được phong hầu. Phá địch, Triệu tướng quân của không hổ thẹn với danh xưng này. Chúng ta trấn thủ Hà Châu là vì báo quốc an dân, còn chuyện phong hầu bãi tướng, ta chưa từng nghĩ tới. Tướng quân, rượu đã hâm nóng rồi, ngài xem cái này. Con bê mới nuôi nửa tháng, điếu ngài nhắm rượu, tốn kém quá rồi. Người đứng ở đây là muốn ta mời rượu sao? Ta dẫn 10 vạn binh hộ doanh, giúp các người thủ Hà Châu, chưa đầy 3 ngày, đã tổn thất 2 vạn. Hiếu Phong dành các người uống rượu ăn thịt ta mặc kệ. Cớ sao không phát quân lương cho bọn ta? Muốn bọn ta chờ chết sao? Triều đình có chỉ, nếu các người lập được quân công, thì có thể rời vào nội thành khôi phục thân phận dân nước Kỳ. Liêm tướng quân sợ là đã quên thân phận mình giờ ra sao rồi. Muốn gỡ cái mũ tội thần xuống, thì phải lập công. Khoan đã. Mấy ngày nay, các người cũng coi như có công. Chỗ này coi như thưởng cho các ngươi. Chỉ là chuyện quân lương, sau này chưa có nhắc lại. Nhóc con, cháu tên là gì? Cháu tên Hỷ Đệ. Ta tên Liêm Vĩnh. Nhớ năm xưa, khi ta 23 tuổi,
đã thống lĩnh 10 vạn binh hộ, chinh chiến biên cương Tây Bắc, 7 ngày phá Lang Quan, khiến toàn bộ phản quân nghe danh đã vỡ mật. Chúng ta khi ấy, trường đao rẽ sóng đàn trượng, cùng vào nơi hang hùm miệng sói. Nếu không phải triều đình nghị hòa, cho bọn ta thêm 20 năm nữa, thì chắc chắn đã đánh đuổi lũ cầu địch, san bằng cả thảo nguyên rồi. Nhưng giờ đây, người đã già, đao cũng rỉ. Giang Sơn đại kỳ này cũng như ngọn đèn trước gió rồi. Ta cứ nghĩ mãi không thông, rằng từ bao giờ đại kỳ chúng ta lại chẳng thể đánh đấm được nữa. Cháu thấy ông, đao già nhưng người chưa già. Cháu nói đúng. Đao già nhưng người chưa già. Ta ấy à, 19 tuổi đã lập chí báo quốc, dốc hết gia sản, đúc nên thanh đao này, chém đầu phá giặc địch. Thoáng chốc, đã 47 năm gió sương, đao đã già, nhưng người chưa già. Đúng là minh sắc tinh chỉ phong bảo kiếm, từ quân nhất dạ trảm địch man. Nào, đây là thịt bò. Ông cho cháu đấy. Nếu có một ngày ông chết trận, hy vọng cháu có thể nhớ kỹ hương vị miếng thịt bò này. Muốn ngày nào cũng được ăn thịt bò, thì phải đem lũ cầu địch đuổi ra ngoài. Á đệ, trả lại cho tướng quân. Không sao đâu. Liêm Vĩnh ta tuổi đã cao, thực ra hiếm khi được cùng một đứa trẻ bộc bạch nỗi lòng. Cháu đấy, đem chỗ thịt này chia cho mọi người một chút, đến thử đi. Tướng quân, ta có tìm được ít thảo dược này, có thể trị bệnh sốt rét. Xin biếu tướng quân một ít. Phận đàn bà thôn quê, hiếm người hiểu lễ nghĩa thế này. Là đông gia nhà ta dạy đấy. Làm người chớ nên gây ác, cũng chớ nên vong ân. Đa tạ. Đại nhân, có thể ban thêm một bát đồ ăn không? Cút. Suốt ngày chỉ biết ăn với ăn. Đợi địch nhân tới, các người đều phải chết hết. Tất cả mọi người, bất kể già trẻ, đều cút đi sửa tường thành cho ta. Mẹ ơi! Hỉ muội không sợ, có mẹ ở đây. Mẹ, con nhớ Đông Gia quá. Chúng ta không vào nội thành đi tìm Đông Gia à? 2.000 dặm đường biên quan, không ngựa không xe, chúng ta sẽ chết rục dọc đường mất. Con còn nhớ Đông Gia đã nói gì không? Nhớ chứ? Đông Gia dặn chúng ta đừng quên, chúng ta là người của Từ Gia Trang,
Nam nhi có gan, phụ nữ vác cung. Chúng ta phải dựa vào cái sự liều lĩnh đó mà sống tiếp. Đông gia, đã tra rõ rồi, trong thành có ít nhất 2.000 quân thủ. Trần Thịnh, các huynh đệ Hiệp Nhi và huynh đệ Thanh Long Doanh đã nghỉ ngơi lại sức chưa? Đã chỉnh đốn trang bị, sẵn sàng có thể công thành bất cứ lúc nào. Tiểu Đông gia, chúng ta 3.000 người công thành. Cậu địch lại có 2.000 quân thủ. Hơi khó xơi đấy. Của đúng như lời lão tướng quân nói. Nhưng binh pháp có câu, 10 thì vây, 5 thì đánh, gấp đôi thì chiến. Trần Thịnh, cậu quen thuộc thành Vọng Châu. Cậu dẫn vài chục người lẻn vào trong, tùy cơ hành sự. Đông gia yên tâm, chúng ta nhất định sẽ nội ứng ngoại hợp. Ta cũng đi. Thịnh ca nhi, các huynh đệ Hiệp Nhi khinh công giỏi, sẽ tiến các cậu một đoạn. Chuyến đi này hung hiểm muôn phần. Nếu đại sự khó thành, lập tức vượt tường thành thoát ra ngoài. Ta sẽ để tất cả ngựa ở trong rừng chờ sẵn. Đông gia, huynh đệ ta đã theo Đông đến chốn biên quan này, thì quyết không bỏ chạy. Phải đấy. Tốt. Tốt lắm. Ta chỉ chờ câu nói này của các huynh đệ. Người nhớ kỹ đây, nếu đêm nay trời không mưa, thì dùng tên lửa thiêu rụi cả tòa thành. Ta nhớ, xưởng dầu ở phía nam thành có một cái hầm ngầm, bên trong chắc chắn có chứa dầu hỏa. Người châm lửa, chúng ta sẽ công thành. Đông gia, ở nhà ta trong thành vẫn còn một vò rượu ngon dưới hầm ngầm. Đợi ta phóng hỏa xong, sẽ ở trong thành đợi mọi người cùng nhau uống cho thỏa thích. Được, quyết định vậy đi. Trần Thịnh, nhất định phải sống sót trở về. Các huynh đệ, đám nam nhi chúng ta cùng nhau xả thân vì nước. Sau này có ai nhắc tới, chắc chắn sẽ nói rằng người của Thanh Long Doanh và Từ Gia Trang đều là những trang hảo hán đầu đội trời chân đạp đất. Trận này, chúng ta phải cho lũ cẩu địch nhân biết, non sông gấm vóc Đại Kỳ ta, một tấc cũng không được xâm phạm. Đông gia, người đã bố trí xong xuôi cả rồi. Để chúng ta lên trước đi. Trần tiên sinh, các ngươi chỉ có 50 người. Người tuy ít, nhưng có mưu trí phá trận. Đông gia cứ chống mắt mà xem. Bất kể địch nhiều hay ít, ta vẫn một đường sông thẳng vào. Giặc địch dù có 10 vạn cũng quân, không kẻ nào cản nổi ta. Mãnh hổ Đại Kỳ đâu rồi? Từ hổ có mặt. Theo ta xuất trình. Giết.
Thình ca, đừng lo cho ta, mau đi mở cổng thành. Tất cả nghe lệnh, mau mở cổng thành ra. Giết! Chết đi! Chuẩn bị, ném, đập chết bọn chúng. Mục ca, cổng thành này không mở được. Đông ra, cổng thành mở rồi. Giết sạch bọn chúng. Giết! Giết! Thình ca! Thình ca! Thình ca! Tiếp tục đi, đừng lơi lòng. Thế nào? Năm xưa lão quan sai đã liều chết ở cửa Bắc. Cờ của đại kỷ không thể đổ. Chư vị, có dám chiến không? Còn Điền Tùng tham sống sợ chết đã bỏ Vọng Châu. Lần này giống như một cuộc cứu rỗi hơn. Điền huynh,
Chúng ta lấy lại Vọng Châu rồi. Các vị, chúng ta lấy lại Vọng Châu rồi. Chúng ta lấy lại Vọng Châu rồi. Chúng ta lấy lại Vọng Châu rồi. Lấy lại Vọng Châu rồi. Lạp Vương, ta đoán đám người cướp lương thực đó chắc chắn là đại tướng của người Kỳ, am hiểu binh pháp bố trận. Lý Phá Sơn đều đã chết rồi. Cái vị vương gia mang quốc tính đó cũng chẳng còn binh quyền. Đại Kỳ hiện tại chỉ là một phế vật. Đâu ra đại tướng chứ? Cướp lương thực của ta thì tưởng rằng có thể động đến gân cốt của ta sao? Số lương thực dự trữ trước đó thế nào? Lương thực và quân nhu thu gom được sớm đã được giấu kỹ ở Vọng Châu rồi, chẳng mấy chốc sẽ đến tiền tuyến. Lạp Vương cứ yên tâm. Lần này ít nhất có mấy bộ lạc cùng nhau tiến về Vọng Châu, hộ tống hơn vạn người. Truyền lệnh xuống, lương thảo và quân nhu vừa đến, lập tức tấn công Hà Châu. Báo. Bẩm báo đại vương, Vọng Châu, thành Vọng Châu thất thủ rồi. Ngươi nói cái gì? Ngươi nói cái gì? Có một toán quân 3.000 kỵ binh người Kỳ đã tập kích thành Vọng Châu trong đêm. Chúng ta đã hoàn toàn vây chết thành Hà Châu rồi. Đến con ruồi cũng không bay lọt. Đám người này từ đâu chui ra vậy? Liệu có khả năng là đám người cướp lương thực không? Trước cướp lương thực của ta, sau lại đoạt thành Vọng Châu của ta. Đây là muốn triệt đường lui của ta. Tên người Kỳ này không đơn giản đâu. Đáng tiếc, hắn chỉ có 3.000 người. Trước 10 vạn thiết kỵ bắc địch của ta cũng chỉ là châu chấu đá xe thôi. Hiệu lệnh toàn quân tướng sĩ, theo ta đoạt lại thành Vọng Châu. Ta muốn giết sạch bọn chúng. Tuân lệnh. Khoan đã. Bắt sống tên thống lĩnh 3.000 người đó về đây cho ta. Ta muốn xem là kẻ nào dám đánh lén 10 vạn đại quân của ta. Tuân lệnh. Tiểu Đông gia, trận chiến đêm qua, người hy sinh vì nước ít nhất 500-600. Nay chúng ta chỉ còn hơn 2.000 huynh đệ trấn thủ Vọng Châu. Nếu muốn thắng trận này, sợ rằng còn cần Hà Châu chi viện. Trần tiên sinh, tình hình Hà Châu thế nào rồi? Đông gia, Hà Châu đã cạn kiệt lương thực rồi. Rất nhiều dân phu và bách đều bị chết đói cả. Nếu không có sự chi viện của những hộ lính giả đó, thì Hà Châu đã sớm tan hoang rồi. Tên Triệu Thành Vân đó chỉ biết lấy dân phu lấp hào thành. Tiểu Đông gia, nếu gặp lại hắn, người còn coi hắn là cố nhân không? Tiểu Đông gia, nếu gặp lại hắn, người còn coi hắn là cố nhân không? Ta và hắn đã không còn chung đường nữa rồi. Nếu gặp lại hắn, ta nhất định sẽ đánh cho hắn một trận thừa sống thiếu chết. Đông gia,
Đồng gia, tình hình trong thành Vọng Châu đã phái người điều tra rõ ràng rồi. Trong thành Vọng Châu, vậy mà lại tích trữ rất nhiều lương thảo. Đồng gia, ta không sao rồi. Ta vẫn còn đánh được. Phòng thu. Chúng ta chỉ cần giữ vững Vọng Châu, chính là cắt đứt đường lui của người địch. Tuân lệnh tiểu Đông gia. Đông gia. Đông gia. Ta và Chu Lạc chia hai hướng tham thính, phát hiện quân địch đang gấp rút quay lại Vọng Châu. Đông gia, vây hãm Hà Châu đã được giải, nhưng chúng ta phải làm sao đây? Làm sao đây? 3.000 người chống lại 10 vạn đại quân. Từ Mục à, Từ Mục, ngươi nói xem phải làm thế nào? Các vị, quân địch đã bỏ Hà Châu, đang tiến thẳng về phía Vọng Châu của chúng ta. Tuy chúng ta chỉ có 3.000 người, nhưng nếu thủ quân Hà Châu xuất thành truy kích đám quân địch đang tháo chạy thảm hại kia, chắc chắn có thể truyền bại thành thắng. Chu Tuân, cậu thông thạo vùng này, hãy dẫn theo vài lính trinh sát đến Hà Châu cầu viện. Nhớ kỹ, nhất định phải bảo trọng. Rõ, Đồng gia. Mộ Nhỡ, hắn không chịu xuất binh thì sao? Đừng nói nữa. Tất cả theo ta xuống dưới. Ta có chuyện muốn nói với mọi người. Không giấu gì các vị. 10 vạn đại quân Bắc địch đang rầm rập kéo đến Vọng Châu. Từ Mục ta hỏi các vị, mọi người có sợ không? Chết thì có gì đáng sợ, chỉ sợ không giết được lũ cầu địch. Nhưng ta sợ. Từ Mục ta cả đời này, tâm nguyện lớn nhất chẳng qua cũng chỉ là có ngày kiếm đủ bạc, là một phú ông an nhàn sung túc, dẫn theo người trong trang, bình an mà sống qua ngày. Nhưng cái thời thế loạn lạc này cứ muốn giơ roi lên, quất cho chúng ta ra chóc thịt bong. Đã không còn đường sống thì phải chiến. Trận này hơn 2.000 người chúng ta, có thể chuyến này một đi không trở lại rồi. Ai có gia quyến thì để lại một bức thư nhà đi. Nhưng các huynh đệ nhớ kỹ, trận này bất luận thắng thua, các người đều là anh hùng cứu quốc, thề chết theo Đông gia. Mục ca, đệ còn chưa cưới vợ, thế đệ viết cho ai đây? Đệ viết cho tiểu tàu tử đi. Thế đệ viết cái gì bây giờ? Hà Châu báo tin thắng trận từ Vọng Châu. Vọng Châu đã được thu phục. Bẩm tướng quân, Vọng Châu đã được thu phục, thành Vọng Châu đã được đoạt lại rồi. Má nó, ngươi nói hiêu nói vượn cái gì đấy, tin ông chém chết người không? Tướng quân, đất Vọng Châu của thực đã thu về. Trước đó 10 mấy vạn đại quân Bắc địch chiến, cũng là do bị chặn đường lương thực, giải vây cho Hà Châu. Nếu là vậy, chẳng phải nói công đầu phá địch này thực chất thuộc về người khác sao? Tướng quân nếu không tin, có thể đốt một đợt khói báo. Đi, cho châm lửa đài phong hỏa.
Theo quy ước trong quân, một đợt khói là tín hiệu, 2 đợt khói là cầu viện, 3 đợt khói ngụ ý quân địch đang công phá cửa ải. Nguy tại sớm tối. Chủ tử, quân báo biên ải. Tốt lắm. Tốt lắm. Chủ tử, đây là tin thắng trận gì thế này? Tiểu Đông gia đánh hạ Vọng Châu rồi. 10 mấy vạn đại quân Bắc địch, toàn bộ bị đại kỳ ta vây chặt giữa hai thành. Đại quân Bắc địch thiếu lương thảo quân nhu, chẳng bao lâu nữa sẽ tan vỡ binh biến, sĩ khí sụp đổ. Tuyệt diệu. Tiểu Đông gia tính toán thật tuyệt diệu. Tên Triệu Thanh Vân kia nếu không ngốc, lúc này sẽ biết phải phối hợp với Tiểu Đông gia ở Vọng Châu. Nhân lúc người Bắc địch thế yếu, xuất thành vây giết một phen. Đây không chỉ là chi viện Vọng Châu, mà còn có khả năng là trận phá địch xuất sắc nhất trong 100 năm qua của đại kỳ ta. Cố Ưng, ta chưa từng nghĩ tới Tiểu Đông gia lại lựa chọn như vậy. Ý chủ tử là sao? Nếu ta đoán không lầm, đại quân Bắc địch sau cơn biến loạn, vị Cốc Lễ Vương kia sẽ dẫn đại quân quay lại, điên cuồng tấn công Vọng Châu. Chủ tử, nói vậy tức là Đông gia phải dẫn theo chưa đến 3.000 lão binh đi trấn thủ trước sức công phá của 10 mấy vạn đại quân. Chính xác. Triệu Thanh Vân cái đồ cầu trệ đó, nếu hắn làm lỡ đại sự lần này, ta thề sẽ giết hắn. Không được. Ta phải vào điện dân tấu khởi bẩm. Bảo binh bộ thúc giục Triệu Thanh Vân lập tức xuất quân. Chủ tử không vội. Làm như vậy, lũ cáo già trong triều nhất định sẽ tham hạc ngài. Tham hạc thì cứ tham hạc. Viên đào ta có thể chết, nhưng đại kỳ không thể vong. Rút khỏi Hà Châu, chi viện Vọng Châu. Ta trấn thủ Hà Châu lâu như vậy, công đầu đuổi đánh Man Di vốn dĩ phải là của ta. Tướng quân, do thám Vọng Châu bẩm báo, xin Hà Châu chi viện Vọng Châu. Hơn nữa thuộc hạ nghe nói binh đánh hạ Vọng Châu lần này từng là cố nhân của ngài, tên là Từ Mục. Lại là hắn. Nhưng triều đình đâu có báo cho chúng ta. Chẳng lẽ là nghĩa quân? Tướng quân, nếu đúng là nghĩa sĩ, sao không để đám lão binh đó bán mạng thay chúng ta? Trường Độ Úy nói nghe xem nào. Nếu đúng như tướng quân dự đoán, bọn họ lần này xuất binh chắc chắn không có danh phận. Nếu chiến sự bất lợi, bọn họ chính là kẻ thế mạng. Còn nếu thắng, quân công sẽ thuộc về chúng ta. Nói thì là vậy, nhưng triều đình chưa hề hạ lệnh cho chúng ta xuất binh. Nếu bên trên trách tội xuống, thì phải làm sao? Nếu đám lão binh đó tự ý xuất quân, thì không trách chúng ta được. Theo ta đi gặp Liêm Vĩnh. Rõ. Ngươi,
Liêm tướng quân, ngài nói xem 10 mấy vạn đại quân Bắc địch này bị kẹt giữa hai thành. Dám hỏi, lão tướng quân có cao kiến gì? Xuất thành, giết địch. Giết cái nỗi gì? Đại quân Bắc địch bên ngoài vẫn còn hơn 10 vạn đấy. Hơn nữa, kẻ địch thiện xạ, binh lực chúng ta chưa đến 8 vạn. Ra khỏi thành đánh giáp lá cả với chúng, chính là đi nộp mạng. Lũ cầu địch không đánh Hà Châu, chứng tỏ đường lương thảo của chúng đã bị cướp, thiếu hụt quân nhu. Hơn nữa mấy ngày nay, ta ngày nào cũng đi dạo trên tường thành phát hiện ra số lượng cỏ khô kẻ địch thu gom càng ngày càng ít. Ngươi tưởng Bắc địch đói đến mức ăn cỏ rồi sao? Lão tướng quân chẳng lẽ tuổi cao sức yếu, đầu óc lú lẫn rồi à? Cỏ khô ít, chứng tỏ trong doanh trại lũ cầu địch, ngựa đã ít đi. Gần đây không có chiến sự. Nguyên nhân thiếu ngựa chỉ có một. Chúng đang giết ngựa ăn thịt. Nguyên nhân thiếu ngựa chỉ có một. Chúng đang giết ngựa ăn thịt. Lão tướng quân, thế này thì sao? Tuy nói triều đình chưa hạ lệnh cho chúng ta xuất binh, nhưng nước cờ này chính là cơ hội đại phá Bắc địch, thời cơ tuyệt vời. Triệu Thanh Vân ta phong ngươi làm tiên phong đại tướng, ngươi có thể dẫn theo nhân mã bản bộ xuất thành nghênh địch. Nếu triều đình có trách tội xuống, ta tự sẽ nói đỡ cho ngươi. Phải rồi. Nếu lão phu nhớ không lầm, Triệu tướng quân năm đó cũng là ở thành Vọng Châu. Thống Tự Dinh là một hán tử có gan đấy chứ. Thống Tự Dinh á, tròn 3.000 người, tử thủ thành Vọng Châu. Bách tính để tưởng nhớ bọn họ, trong vòng 100 dặm đều là bia mộ, bì tráng biết bao. Triệu tướng quân không nguyện đi, vậy liền mỗ đi vậy. Chư vị, các người đều là từ thời niên thiếu hào hoa, đã rời xa cố thổ đi theo ta, bảo gia vệ quốc để đao lên ngựa, chinh chiến nơi biên cương Tây Bắc. Thoáng chốc đã 40 năm, rất nhiều huynh đệ đã sớm vùi xương nơi biên ải. Nhưng chúng ta thì sao? Chúng ta vẫn còn sống. Sống đến khi hai mái đầu bạc trắng. Các người hiện tại lẽ ra đã đến cái tuổi an hưởng tuổi già, nhưng lại vì ta không đồng ý nghị hòa, bị quần thần đàn hạp. Nhưng tội thần thì đã sao? Chúng ta của trước kia, và chúng ta của hiện tại, và chúng ta của ban đầu có gì khác biệt đâu. Nếu là thái bình thịnh thế, các người lẽ ra nên vui vẻ bên con cháu, an hưởng thiên luân. Nhưng hôm nay cầu địch đang ở ngay trước mắt. Chúng ta nếu không tới đó thì sống uổng phí cái tuổi thất thập cổ lai hy này rồi. Không thể xách dao giết giặc. Đó là sự nối tiếp to lớn nhường nào. Các huynh đệ, các người có nguyện ý theo ta lần nữa ra trận giết giặc không? Nguyện ý. Giết.
Đông gia, ngài thật là thần thánh. Ngay cả thứ này, ngài cũng chế tạo ra được. Tiểu Đông gia, đây là vũ khí sắc bén để phá giặc Á. Vừa rồi đã thử qua rồi. Tư hộ nhiều nhất chỉ bắn được hơn 500 bước. Ước chừng là giới hạn rồi. Đáng tiếc Á. Không có lò xo hình trống lớn hơn. Mục ca, lò xo là cái gì thế? Không quan trọng. Chu Tuân, cạm bẫy đào thế nào rồi? Đông gia, Hảo Dãnh đã đào 2 vòng, cạm bẫy cũng đào xong rồi. Chỉ còn lại 2.000 người cuối cùng. Nếu Triệu Thanh Vân không chi viện, cho dù tử chiến không lùi, thì sợ là cũng không giữ được. Chỉ là vấn đề thời gian ngắn dài mà thôi. Giết! Tên này, trung quy là phải. Lại một lần nữa gánh vác trọng trách tiến lên. 10 mấy vạn đại quân Bắc địch đã bỏ qua Hà Châu, trực chỉ tấn công thành Vọng Châu. Toàn quân công thành. Tất cả xông lên cho ta. Phòng lão tướng quân, ngài dẫn 800 quân trấn thủ phía Tây. Đắc lệnh. Trần tiên sinh, việc điều phối vật tư thủ thành giao cả cho ông đấy. Rõ. Đồng gia. Trần Thịnh, cậu dẫn 50 người phụ trách 2 cỗ xe ném đá. Đắc lệnh. Tư Hổ, đệ sức vóc hơn người phụ trách ném đá. Nghe theo Mục ca hết. Từ Trường Cung, cậu ở lại trên thành phụ trách tìm vị trí của Cốc Lễ Vương. Rõ. Đồng gia. Điền huynh, Vệ Phong, 2 người dẫn đội cung thủ trấn thủ tường thành, đừng để bất cứ tên địch nào bước lên tường thành dù chỉ nửa bước. Rõ. Đồng gia. Quân địch sắp leo lên tường thành rồi. Chư vị huynh đệ, xưa này thủ thành bao giờ cũng là trận chiến khốc liệt nhất. Trận chiến này giữa chúng ta và lũ cầu địch định sẵn là không chết không thôi. Trước đây từng có một vị tiền bối lấy thân phàm trần đứng vững trên thành Vọng Châu này, lấy thân phàm trần mà không lùi dù chỉ một bước. Đến nước này rồi, chúng ta thể chết giữ Vọng Châu. Truyền quân lệnh của ta, thành còn người còn, thành mất người mất. Toàn quân quyết tử. Giết! Đằng Cách Lý, Thương Lang, Bạch Lộc, đế quốc của con dân Thảo Nguyên, xuất kích, nghiền nát bọn chúng. Cứu mạng với! Giết! Hổ ca, hướng đông bắc 350 bước. Đắc lệnh. Hướng đông bắc 350 bước, nhanh lên. Phóng! Nhanh!
xông lên. Nhanh, nhanh, nhanh lên chút nữa. Bên này có lỗ hổng, nhanh lên. Nhanh, nhanh, đi mau. Đông gia, phong hỏa đài trên thành đã đốt Lang Yên lần thứ 9 rồi. Nhưng viện quân Hà Châu vẫn bặt vô âm tín. Tiếp tục kiên thủ. Rõ. Trường cung, đã thấy Cốc Lễ Vương của Bắc địch chưa? Đông gia, ta nhìn không rõ. Quân địch đông quá. Nhất định phải tìm ra hắn. Chỉ cần giết được hắn, đại quân Bắc địch ắt sẽ đại loạn. Đông gia yên tâm, chỉ cần có cơ hội ta nhất định sẽ bắn hạ hắn. Các huynh đệ, từ thủ tường thành. Rõ. Trần Thịnh, thả đá lửa. Hổ Ca Nhi. Vệ Phong, thương vong của huynh đệ thế nào rồi? Vẫn còn một nửa có thể chiến đấu. Vọng Châu, nếu trong vòng 1 canh giờ nữa không có viện binh tới, thành Vọng Châu ắt vỡ. Quân địch leo lên thành rồi. Đông gia, Tiểu Đông gia, lũ cầu địch leo lên được đều đã bị giết sạch rồi. Trần tiên sinh, vật tư thủ thành còn lại bao nhiêu? Sắp cạn sạch rồi. Xe đá lửa lúc trước với cả đống đá vụn bình thường ném hết cả rồi. Máy bắn đá bên phía Thịnh ca giờ chỉ còn vài viên đá lẻ để bắn thôi. Mục Ca Nhi, hay là để đệ ra ngoài giết một trận? Không được. Bên dưới là 10 vạn quân địch, một mình đệ giết được bao nhiêu? Đông gia, xe bắn đá khổng lồ của lũ cầu địch lại sắp tấn công tới rồi. Mà đó, Đông gia, bên này bị nổ tung rồi, lũ cậu địch sắp tràn lên từ phía này rồi, điên tung. Đẩy hết gỗ lăn xuống dưới. Tiểu Đông gia, gỗ lăn đã dùng hết từ lâu rồi. Đông gia, tất cả vật tư đều đã cạn kiệt rồi. Đông gia,
Tất cả vật tư đều đã cạn kiệt rồi. Tiểu Đông gia, chúng ta vẫn còn đao kiếm trong tay, có thể quyết chiến một trận. Lũ cẩu địch này tưởng rằng như thế là có thể hạ được Vọng Châu. Đã hỏi qua đao kiếm trong tay chúng ta chưa? Các hán tử của Thanh Long Dinh, trước mắt chẳng qua chỉ là bức tường thành cao vài trượng. Bên dưới tường thành chính là lũ cẩu địch đang muốn tàn sát chúng ta đến cùng. Thanh Long Dinh có dám cùng ta mở đường máu sông ra khỏi thành, giết sạch lũ cẩu địch không? Giết, giết, giết! Đại Kỳ tuy nát, nhưng cái nát là cái triều đình kia. Còn ta và các ngươi đều là những hán tử sắt đá kiên cường. Các lão huynh đệ, trận này chúng ta một đi không trở lại nữa rồi. Vọng Châu, nếu có ai còn sống sót, hãy khắc ghi tên của chúng ta. Đệ nhất trạm gác phá địch nơi biên ải Đại Kỳ, Thanh Long Dinh. Giết! Giết! Tất cả mọi người đều bắn tên đi, chi viện cho phòng lão tướng quân. Rõ, Đồng gia. Huynh đệ, giết! Giết! Vương thượng, trong ấn tượng của thần, người nước Kỳ nhu nhược hàm sống, chỉ biết trốn chui trốn lụi trong nội thành. Nhưng hiện tại, hơn trăm người nước Kỳ lao ra từ trong thành, lại có thể coi cái chết nhẹ tựa lông hồng. Quyết tử vì nước. Chuyện này là sao? Đám người nước Kỳ này bị làm sao vậy? Một người một thành không đáng sợ. Đáng sợ là sự thức tỉnh của cả triều đại Đại Kỳ. Lôi kẻ đầu hàng kia đến đây cho ta. Cút sang đây, bắt hắn cút sang đây, đi. Tên người Kỳ này, người nói cho ta biết, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Năm xưa định biên bát doanh, cũng không có cái cốt khí này. Tướng sĩ thủ thành kia là kẻ nào? Cốc Lễ Vương, thuộc hạ không biết. Đánh cho ta. Toàn quân xuất kích. Đẩy hết người lên. Không đợi được nữa rồi. Toàn quân xuất kích. Đồng gia, đại quân cẩu địch sắp tràn qua đây rồi. Vệ Phong, Đồng gia, viện binh Hà Châu đã tới chưa? Đã 3 canh giờ rồi, người của chúng ta sắp đánh hết rồi, mà viện binh vẫn bặt vô âm tín. Phòng lão tướng quân đang ở đâu? Đồng gia, không gặp được nữa rồi. Tiểu Đông gia, đừng từ bỏ hy vọng. Dù chỉ kiên trì thêm một khắc, nếu Hà Châu đến ứng cứu, chúng ta vẫn còn cơ hội.
giữ được thành Vọng Châu. Ta hỏi ông trời, thiên hạ bao giờ thái bình? Ông trời không đáp, lại bảo nhân gian như cỏ rác. Từ phòng chủ, nếu có ngày thiên hạ thái bình, xin hãy đến trước mộ ta, kính một chén rượu nhạt, kể cho ta nghe đối 3 câu chuyện. Điền Tùng ta là một kẻ dơ bẩn, nhưng máu của ông đây cũng đỏ tựa kiêu dương. Ai dám theo ta, cùng ta cứu cổng thành. Giết! Điền huynh, thả tên. Giết! Mục ca, đệ đi trước một bước đây. Tư hổ, hổ ca. Ta là con hổ của Đại Kỷ. Cứ chém giết thế này, tất cả chúng ta đều sẽ bỏ mạng tại Vọng Châu. Cơ hội phá cục duy nhất lúc này chính là tìm ra Cốc Lễ Vương, dùng tài bách bộ xuyên trường cung để bắn hạ hắn. Trường cung, đã tìm thấy vị trí của Cốc Lễ Vương chưa? Đông gia nhìn không rõ. Có điều, phía nam có một nơi được binh lính canh phòng cẩn mật, chắc chắn hắn đang trốn ở đó. Lại trốn kỹ thế sao? Trường cung, lát nữa ta sẽ dẫn những người còn lại trên thành đột kích thẳng vào đại doanh địch. Nếu phát hiện vị trí của Cốc Lễ Vương, nhất định phải bắn chết hắn. Rõ, Đồng gia. Cũng chỉ là một kiếp sinh tử. Giết một tên là hòa vốn, giết 2 tên là có lãi. Trường cung, nếu không có cơ hội tìm thấy Cốc Lễ Vương, thì đệ cứ giết thêm vài tên địch. Kiếp sau chúng ta lại làm huynh đệ. Đông gia. Đông gia. Khoan đã Đông gia. Viện binh tới rồi. Mấy đứa nhỏ, biên cương Tây Bắc Đại Kỳ, 6 vạn binh hộ doanh đến chi viện đây. Chuyến đi này, hãy là một đấng anh hùng, vì con cháu đời sau của chúng ta được hưởng thái bình thịnh trị. Giết! Bảo vệ vương thượng. Toàn là những lão binh tóc bạc trắng. Thủ quân Hà Châu không đến, lại là những lão binh này đến chi viện Vọng Châu. Hèn gì họ lại lỡ mất thời cơ. Tuy có mấy vạn người, nhưng bước đi gian nan. Họ đến đây để chịu chết mà. Lũ hèn nhát mất dái ở Hà Châu, tham sống sợ chết, lại để những lão binh này tới. Bảo quốc an dân, bảo vệ cái nước non mẹ gì chứ. Các huynh đệ,
Hãy theo ta giết xuống dưới. Giết chết tên Cốc Lễ Vương Bắc Địch kia. Để lũ cầu quan ở Hà Châu đều phải mở mắt ra mà nhìn, ai mới là xương sống của đại kỳ. Theo ta giết. Giết. Điền Quan Đầu. Cốc Lễ Vương ở phía Tây Bắc, bất kể ai còn sống cũng phải mở đường máu báo cho Tiểu Đông gia. Được, giết. Điền huynh. Tiểu Đông gia mau đi đi. Cốc Lễ Vương đang ở bên trong, nhớ kỹ là hướng Tây Bắc. Điền huynh, vết thương của huynh đừng lo cho ta. Mau đi giết hắn đi. Đi mau. Tư Hổ, Trường Cung. Hãy nhớ lấy, thà làm con cậu thời Thái Bình còn hơn làm người thời loạn thế. Tiểu Đông gia, ta đã xé mở một đường máu cho ngài rồi. Cốc Lễ Vương ở ngay phía sau, đánh trận cả một đời, có lẽ ta mệt rồi. Phần còn lại giao lại cho các ngài đấy. Cậu ca, tìm thấy chưa? Hổ ca, hắn trốn kỹ lắm, đang được lính vây quanh. Dễ thôi, lát nữa ta ném mục ca lên nhé. Được. Hổ ca, ngươi trời sinh đã điếc, chột mắt lại còn gù lưng. Sau này sống thế nào? Sinh ra kiếp lênh đênh, chi bằng nhảy giếng chết quách đi cho rồi. Nhìn hắn cầm cung kìa, đến chút sức lực cũng không có. Còn đòi học đòi người ta vào núi săn bắn. Ngày ngày luyện cung, mưa cũng luyện, tuyết rơi cũng luyện. Tay hắn sưng mù cả rồi, mù một mắt rồi, có nhìn rõ không đấy? Cung cầu, cho người miếng bánh này, học tiếng cầu sủa đi. Sinh ra đã phận bèo dạt mây trôi, thì đáng phải làm giặc cỏ sao? Từ hôm nay trở đi, hắn
sẽ theo họ ta, mang họ Từ, coi như là tộc đệ của ta. Sau này gọi ngươi là Từ Trường Cung đi. Từ Trường Cung. Lão tử tên là Từ Trường Cung. Cốc Lễ Vương chết rồi. Chạy mau. Cốc Lễ Vương của Bắc Địch đã bị đệ đệ Từ Trường Cung của ta bắn chết. Giết. Tướng giặc đã bị diệt. Chúng ta thắng rồi. Thắng rồi. Thắng rồi. Cốc Lễ Vương chết rồi. Chạy mau. Chúng ta thắng trận rồi. Bẩm tướng quân, Cốc Lễ Vương Hồ Duyên Qua đã bị ám sát. Cái gì? Cốc Lễ Vương Hồ Duyên Qua đã bị giết rồi. Liêm tướng quân, quân địch bại rồi, thua cả rồi. Binh bại như núi lở. Ông trời mở mắt rồi. Trời xanh có mắt mà. Cốc Lễ Vương đã chết. Bầy sói Bắc Địch như rắn mất đầu. Chẳng còn chút ý chí chiến đấu nào. Truyền quân lệnh của ta. Toàn quân, truy kích. Rõ. Đuổi theo. Tướng quân, 6 vạn lão binh hộ cùng quân thủ thành Vọng Châu đã tới, đánh tan 13 vạn đại quân Bắc Địch. Cốc Lễ Vương của Bắc Địch đã bị bắn chết trong đám loạn quân. Cái gì? Mau, chuẩn bị ngựa. Công đầu phá địch lần này chắc chắn phải thuộc về Hà Châu chúng ta. Rõ. Đáng chết. Lũ lão binh hộ đáng chết này. Tốt nhất là đừng động vào quân công của lão tử, nếu không ta chém hết cả lũ các ngươi. Kẻ địch giúp chưa? Đông ra, do thám báo về, mấy tên đô hầu của địch định tập hợp lại đại quân, nhưng sĩ khí đã tàn vỡ. Bọn chúng vô phương cứu vãn rồi. Đông ra, chúng ta thắng rồi. Phải. Chúng ta thắng rồi. Trần Thịnh, lát nữa chúng ta dẫn người đi chôn cất cho họ. Vâng. Còn những người khác đâu?
Trần tiên sinh, các huynh đệ nghĩa sĩ đâu rồi? Vệ Phong, lão tướng quân đâu? Người đang ở đâu? Điền huynh đâu? Điền huynh, Điền huynh. Đông gia, Điền quan gia mất rồi. Phong lão tướng quân cũng hy sinh rồi. Rất nhiều người đều đã chết cả rồi. Của ta 3.000 quân Thanh Long Dinh, chỉ còn lại 400 người. Đông gia, 80 nghĩa sĩ ban đầu giờ chỉ còn lại một mình ta thôi. Tiễn đưa các vị anh hùng. Tiễn đưa các vị anh hùng. Tiễn biệt. Tiễn biệt. Tiễn biệt. Tiễn biệt. Tiễn biệt. Đông gia, lão tướng quân chi viện từ Hà Châu đã tới. Tốt. Nếu không nhờ 6 vạn lão binh chi viện cho chúng ta, thì chúng ta đã bỏ mạng trong thành Vọng Châu này rồi. Mau theo ta ra nghênh đón. Tiểu Đông gia, không cần đâu. Lão phu không mời mà tự đến rồi. Bái tạ tướng quân. Cảm tạ lão phu làm gì chứ? Lẽ ra lão phu mới phải bái tạ các cậu. Nếu không nhờ các vị thiếu niên anh hùng, thì đại kỳ ta làm sao có được trận đại thắng lẫy lừng này. Lão tướng quân, nào, mời vào thành nghỉ ngơi. Khoan đã. Từ huynh, ta sớm nên đoán ra, chắc chắn là Từ huynh rồi. Thật tốt quá. Hổ Ca Nhi, không nhận ra ta nữa sao? Thịnh Ca Nhi, tay của huynh, câm cái miệng lừa của ngươi lại. Từ huynh, huynh nhất định là đang trách ta. Nhưng chuyện trăm cái đầu quân công năm xưa thật sự không phải lỗi do ta, mà là binh bộ có lệnh, không được trao tặng cho thần quyến người đã khuất. Phải chúc mừng Từ huynh rồi. Lập được đại công phá địch to lớn thế này, sau này biết đâu lại được phong hầu bái tướng ấy chứ. Nhưng Triệu Thanh Vân ta có một câu, mong Từ huynh có thể nghe lọt tai. Suốt những ngày qua, quân thủ thành Hà Châu của ta ngày đêm khổ chiến, người chết nhiều không đếm xuể, còn cả những dân phù kia nữa càng thê thảm vô cùng. Ta hy vọng Từ huynh có thể đem số quân công này nhường lại cho các tướng sĩ trấn thủ Hà Châu. Ta hy vọng Từ huynh có thể đem số quân công này nhường lại cho các tướng sĩ trấn thủ Hà Châu.
Lần này, huynh lấy thân phận nghĩa sĩ đến vùng biên ải. Nếu may mắn đánh thắng, thì phần quân công này huynh cũng không thể nhận. Việc tranh đấu nơi triều đường là trò chơi minh thường ám tiễn. Giờ chưa phải lúc ngươi lấy quân công hay thăng quan tiến trước đầu. Ngươi cứ đi mà nhặt. Ngươi mau dẫn người đi lấy. Rõ. Từ huynh. Vậy, thi thể Cốc Lễ Vương đâu? Thi thể hắn bị kẻ địch mang đến trấn Tiêu Dương rồi. Triệu tướng quân nếu muốn, cứ việc tự đi mà đánh. Lão tướng quân, mời vào trong thành uống ngụm trà giải khát. Từ huynh. Ta xin hỏi Từ huynh, người tìm chỗ cao, nước chảy chỗ gì sai không? Ta, Triệu Thanh Vân này, sau này nếu được phong hầu bái tướng, cũng nhất định sẽ dẫn đại quân tử thủ biên quan, đuổi sạch lũ cầu Bắc địch mọi giờ. Từ huynh, huynh không hiểu cái thế đạo này. Muốn sống sót, muốn thỏa chí lớn, thì phải leo lên cao trước đã. Hiểu không? Chỉ cần leo lên được, có thực lực rồi mới nói chuyện khác được. Câm cái mồm lại cho ông. Muốn chết hả? Câm mồm cho ông. Ngươi chán sống rồi hả? Lui ra hết cho ta. Tướng quân, lui ra. Dừng tay lại hết cho ông. Ta xin hỏi Từ huynh, ta có gì sai? Nếu không, huynh nghĩ thân phận một hiệu úy nhỏ nho như ta làm sao dẫn dắt đại quân giữ được Hà Châu? Cái Hà Châu mà ngươi giữ, thứ ngươi giữ chẳng qua là cái ghế tướng quân của ngươi thôi. Ngươi sợ thành Hà Châu thất thủ, thì cái ghế tướng quân của ngươi cũng chẳng còn. Ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi lấy mạng người lấp hào sâu, lấp chết bao nhiêu người, có đến 10 vạn dân phu không? Từ huynh, chẳng phải huynh cũng từng nói chiến trường thiên biến vạn hóa sao? Ta nếu không dùng dân phu, làm sao giữ được Hà Châu? Ta chưa từng dạy ngươi làm như vậy. Ta chỉ dạy một tên tiểu hiệu úy bảo gia vệ quốc. Năm xưa, người cưỡi ngựa đứng trước từ gia trang của ta, nhìn thành Vọng Châu thất thủ mà khóc lóc thảm thiết. Ta cứ tưởng người cũng giống 3.000 quân thống tự dinh, là những trang hảo hán có gan có ruột. Nhưng người không phải. Ngươi chỉ là một con cẩu tham công. Từ huynh, chúng ta chỉ là đạo bất đồng bất tương vì mưu thôi. Làm cái chức phá địch tướng quân của ngươi đi. Ngồi cho vững vào. Từ huynh, thật sự không làm bạn được nữa sao? Ta không làm bạn với chó. Lão tướng quân, mời. Lão tướng quân, Từ huynh đệ, mời. Từ huynh đệ, với Triệu tướng quân là chỗ quen biết cũ à? Trước đây từng quen biết, giờ ngài chưa nhận ra đâu. Đa tạ lão tướng quân đã phi ngựa đến cứu viện Vọng Châu, cứu chúng ta khỏi cơn nguy nan. Ta không có gì để báo đáp. Vật này xin biếu tặng tướng quân. Đây, đây là yêu bài của Cốc Lễ Vương duyên qua. Thi thể hắn ta đã chôn dưới gốc cổ thụ phía nam thành Vọng Châu.
Đây là yêu bài của Cốc Lễ Vương Duyên Qua. Thi thể hắn, ta đã chôn cất dưới gốc cổ thụ phía nam thành Vọng Châu. Tử huynh đệ, Liêm Mỗ chỉ có chút công mọn, Tử huynh đệ mới là người lập đầu công. Lão tướng quân, ta không thích hợp bước vào trốn quan trường, phần quân công này để lão tướng quân nhận lấy là thích hợp nhất. Nếu tướng quân không nhận, thì phần quân công này sẽ bị hạng người đê tiện như Triệu Thành Vân cướp mất mà thôi. Những lão binh sau lưng ta đã theo Liêm Mỗ trải qua bao gió tanh mưa máu, chiến tử xa trường. Từ khi còn niên thiếu ngông cuồng đến lúc hai mái đầu điểm bạc, ta biết bọn họ lấy làm vinh dự vì điều đó. Nhưng ta càng hiểu rõ, chỉ vài năm nữa thôi, bọn họ sẽ chẳng còn cầm nổi đao kiếm. Nếu có phần công lao này, họ có thể được vào nội thành, an hưởng tuổi già. Phần công lao này, Liêm Mỗ của thực rất cần. Tội tướng Liêm Vĩnh, bái tạ Tử huynh đệ. Lão tướng quân xin hãy đứng dậy. Đám người Bắc địch đó đều đã rút về trấn Phiêu Dương. Lão tướng quân nhớ kỹ đừng đuổi theo tấn công, chỉ cần thủ vững Vọng Châu là được. Không quá nửa tháng, quân địch sẽ tự khắc tàn vỡ. Về phần quân công này, tướng quân tuyệt đối đừng để người khác biết. Lão phu hiểu rõ, nhưng trong lòng lão phu vẫn thấy áy náy không yên. Lão tướng quân cứ yên tâm, ta đã đạt được thứ mình muốn rồi. Ta đã đạt được thứ mình muốn rồi. Tướng quân, tướng quân, có thám báo bẩm tin, Nguyên Định biên dinh Đại Kỳ, doanh tướng Thanh Phong dinh là Hoàng Lũng dẫn theo 3.000 quân, đặc biệt đến xin quy hàng Hoàng Lũng. Nhớ năm xưa danh tướng một thời Lý Phá Sơn dẫn 6.000 quân tử chiến tại Vĩnh Châu, chính là vị Định biên Bát Dinh đã bán đứng ngài ấy. Tròn 6.000 bộ xương trắng dưới chân thành, ai nấy đều là đấng đại trượng phu. Vụ phản bội của Thanh Phong dinh đã bị chôn vùi trong bùn nhơ rồi. Hồi thành Vọng Châu thất thủ, ta đã thấy lạ rồi. Định biên Bát Dinh danh nào cũng dễ thủ khó công, sao chưa cầm cự được mấy ngày đã vỡ trận, mới bị Bắc địch liên tiếp phá vỡ tá mài. Nếu người Đại Kỳ đều làm kẻ phản bội tay sai, thì có bao nhiêu bình cũng không cứu nổi. Đi thôi, Tử huynh đệ, chúng ta đi xem thử tên cẩu săn này trông ra sao. Đi. Tướng quân, chúng ta là bị ép đầu hàng Bắc địch. Trình Bắc tướng quân Lý Phá Sơn, ngài có biết không? An quốc danh của ông ấy trọn vẹn 6.000 người, tử thủ Ung Quan, chính là vì những kẻ như các ngươi nhìn trước ngó sau, chậm trễ chi viện, khiến một đời danh tướng toàn quân bị diệt, vùi xương nơi biên ải. Ta, Hoàng Lũng ngươi đúng là đồ hèn nhát. Ví như Triệu Thành Vân ta đây, sau này dù có Tuân Quốc cũng tuyệt đối không bao giờ có chuyện đầu hàng Bắc địch. Người đâu? Chém hết đầu lũ cẩu này cho ta. Khoan đã, ta biết bản đồ thảo nguyên Bắc địch. Ngoài ra, Trình Bắc tướng quân Lý Phá Sơn có lẽ vẫn chưa chết. Ngươi nói cái gì? Ta có bản đồ thảo nguyên. Câu tiếp theo, Trình Bắc tướng quân Lý Phá Sơn hình như chưa chết. Ta ở trong quân Bắc địch đã đích thân tìm kiếm mấy lần nhưng không hề phát hiện thi thể của Lý Phá Sơn. Thật sao? Hắn chắc chắn là đang lừa người. Nói, thi thể đại tướng Đại Kỳ rơi vào tay nước địch, xưa này đều bị đem ra sỉ nhục. Nói mau. Triệu Thanh Vân, tướng phản loạn Hoàng Lung, đã bị Triệu Thanh Vân ta chém chết trong loạn quân. Động thủ. Tử huynh, Triệu Thanh Vân ta không phải là kẻ hẹp hòi. Chúng ta cùng vào sinh ra tử. Ta tự biết mình có lỗi, nhưng ít nhất ta cũng đã giữ được Hà Châu.
Đông gia, đây là thứ ta vừa lục được trên người Hoàng Lung, là bản đồ thảo nguyên. Ngài xem qua. Trần tiên sinh, cứ cất bản đồ đi đã. Có lẽ sau này sẽ có chỗ dùng lớn. Đông gia, đồ đạc đều chuẩn bị xong rồi, có thể về đội thành được rồi. Các vị, chúng ta cướp lương đạo, phá vọng châu, giết vô địch, đều là đại công. Số vàng bạc châu báu này, ta chưa hề kiểm kê kỹ. Ta chỉ giữ lại một nửa, làm tiền tuất. Số còn lại, còn cả những con ngựa kia, áo giáp, vũ khí. Nếu có hảo hán nào muốn hồi hương, hoặc là tại chỗ tổng quân, đều có thể tự mình nhận một phần. Sau này nếu rảnh rỗi, đến từ gia trang của ta, từ mục ta, ắt sẽ tiếp đãi như thượng khách, mở tiệc tẩy trần. Đông gia, ta theo ngài, chúng ta nguyện ý đi theo Đông gia. Xin Đông gia, chớ nói nhiều. Từ nay về sau đi theo Đông gia, nếu mà không cho ăn no, bọn ta cứ đè đầu hộ ca ra mà đánh. Liên quan đích gì đến ta? Mục ca mỗi ngày cho ta 20 cái màn thầu, cùng lắm thì ta ăn bớt đi vài cái, nhường hết cho các người. Đông gia, đám người chúng ta sau này đi theo Đông gia, nấu rượu, nung gạch, đánh thiên hạ. Được. Trần tiên sinh, ông nếu đi theo ta, bên phía Thường Tứ Lang, Đông gia yên tâm, Thường thiếu gia đã để ta theo ngài ra bên này, thì chính là ngầm đồng ý rồi. Đông gia, chúng ta cũng vậy. Tiểu hầu gia đã dặn rồi, bảo chúng ta tự mình lựa chọn. Tốt. Từ mục ta tài hèn sức mọn, non sông vạn dặm, mặc cho mưa gió bão bùng. Từ mục ta quyết sẽ không bỏ rơi các vị huynh đệ. Lũ quan binh ăn thịt người này, lấy mạng chúng ta ra để giữ thành. Người sống sót, đến miếng cơm cũng không cho. Chúng ta sống không nổi nữa rồi. Bọn chúng thấy con gái trong thành, liền lôi vào doanh trại. Nếu nghe lời, thì bố thí cho miếng gạo nát. Nếu không nghe, thì xong việc liền giết. Các vị, chúng ta không sống nổi nữa rồi. Đằng nào cũng là chết. Phá kho gạo, giết quan binh là cơ hội sống sót duy nhất của chúng ta. Đúng, phải đấy, nói đúng lắm. Đi. Đông gia, chúng ta mang theo số quân lương này ra khỏi thành, liệu có vấn đề gì không? Nếu kẻ nào dám thò tay ra cướp, lập tức rút đao, giết rồi tính sau. Từ huynh định về nội thành sao? Ta đã mở tiệc ở Hà Châu, mời Từ huynh nán lại thêm 2 ngày. Đến lúc đó, thiên sứ của triều đình tới, ta sẽ tiến cử Từ huynh vào triều làm tướng. Tiểu Đông gia, Liêm mỗ quân vụ tại thân, xin cung tiễn Tiểu Đông gia tại đây. Tiểu Đông gia, lên đường bảo trọng. Lão tướng quân, sau này nếu vào đội thành, những lúc rảnh rỗi, hãy ghé Từ gia trang tìm ta uống rượu. Nhất định.
Nếu tại hạ rảnh rỗi, cũng nhất định sẽ ghé từ gia trang bái phòng, đến là ông đánh gãy chân cầu của người đấy. To gan. Ta thấy ngươi mới là kẻ không có gan. Từ huynh, để ta tiễn huynh một đoạn. Hai người chúng ta, dù sao cũng là cố nhân nơi bên này. Vừa rồi ta đã suy nghĩ rất nhiều. Chỉ cảm thấy rằng, giữa huynh và ta hẳn là đã có hiểu lầm. Ta biết, Từ huynh chắc chắn là coi thường ta. Hổ ca, mấy người Thịnh ca cũng đều coi thường ta. Năm xưa, ta chỉ là một tiểu hiệu úy ở Vọng Châu, có một tấm gan to bằng trời, dám dẫn theo 2 lộ nhân mã, hộ tống 10 mấy vạn bá tánh, chạy thoát được 2 dặm đường. 3.000 quân thống tự dinh, không đợi được viện binh từ Hà Châu, đã liều chết tuẫn quốc. Các huynh đệ đã nhường con ngựa tốt cuối cùng cho ta, bảo là để ta đi cầu viện binh, nhưng rõ ràng là muốn để ta chạy thoát. Từ huynh, huynh và ta chẳng ai sai cả. Cái sai là ở non sông vỡ nát, biên ải không yên. Ngươi lại nhại nãy giờ, nói nhiều như vậy, rốt cuộc là muốn nói cái gì? Từ huynh, chi bằng gia nhập phong dinh ở Hạ Châu của ta đi. Đến lúc đó, huynh sẽ là dưới 1 người, trên vạn người. Ta dưới 1 người trên vạn người. Ngươi muốn làm hoàng đế à? Ta dưới 1 người trên vạn người. Hóa ra người muốn làm hoàng đế thật à? Lời này đùa quá trớn rồi. Người tìm chỗ cao, nước chảy chỗ trũng, điều đó chẳng có gì sai. Nhưng cái sai của ngươi là ở chỗ đem mạng sống của hàng vạn bá tánh làm bàn đạp thăng tiến cho mình. Ngươi cướp quân công để được thăng chức. Nếu ngươi chịu làm một vị tướng quân vững vàng, thì ta tự nhiên cũng chẳng nói làm gì. Nhưng ngươi không phải. Triệu Thanh Vân, có lẽ chính bản thân ngươi cũng không nhận ra. Ngươi đã thay đổi rồi. Ta nào có thay đổi. Quyền lực làm mục nát lòng người. Dù nói thế nào đi nữa, ít nhất ta cũng đã giữ được Hà Châu. Vậy thì chúc mừng Triệu tướng quân, sắp được thăng quan tiến chức. Đi thôi. Báo. Đốc đầu, đám dân tị nạn làm phản rồi. Cái gì? Kẻ nào dám làm phản? Là ở Hà Châu, là đám dân tị nạn ở Hà Châu. Họ kêu không còn đường sống nữa, nên đã giết quan binh, cướp sạch quân nhu rồi. Chán sống rồi à? Về Hà Châu. Đông ra, Hà Châu có khói bốc lên rồi. Liệu có phải Bắc địch công thành không? Chắc là không đâu. 8 vạn quân Bắc địch này không thể nào đến Hà Châu nhanh như vậy được. Hơn nữa quân tâm của chúng đã tàn rã, cũng sẽ không thực hiện hành động công thành đâu. Vậy thì là ai? Chuyện này, chẳng lẽ là nhiều nơi cùng lúc xảy ra hỏa hoạn sao? Ta cũng không biết. Đông ra. Đông ra, nạn dân ở Hà Châu làm phản rồi. Ban nãy, hình như ta nhìn Triệu Thanh Vân dẫn theo binh lính, có vẻ là đã quay về Hà Châu rồi. Trên đường xuống suối vàng, đừng làm con ma đói.
Trương Lộc. Mạt tướng có mặt. Ta bảo ngươi cai quản Hà Châu cho tốt, mà ngươi cai quản cho ta. Như thế này đấy à? Tướng quân, việc nạn dân tạo phản lần này không phải lỗi của Mạt tướng, mà là có kẻ đứng sau xúi giục. Ngươi nói cái gì? Người đâu? Giải kẻ cầm đầu lên đây. Chính là chính là tướng cướp cầm đầu. Khi chúng ta đi chi viện cho Vọng Châu, nhân lúc quân phòng thủ ít ỏi, liền kích động nạn dân tạo phản. Một bộ đàn bà mà cũng dám tạo phản sao? Giết đi. Rõ. Dừng tay. Hỉ nương. Đông. Đông ra. Cô không sao chứ? Không sao chứ? Từ huynh, đám này đều là phản dân. Luận về thân phận, ta là đồ thống, còn huynh chỉ là một nghĩa sĩ biên quan, cùng lắm cũng chỉ là một kẻ áo vải. Lão tử nhịn ngươi lâu rồi đấy. Đông ra, ta không hề tạo phản, là do đám quan binh này cướp bóc các cô gái trồng trắng, lại còn cắt hết khẩu phần ăn hàng ngày. Mọi người đói đến mức không sống nổi nữa rồi. Triệu Thanh Vân, năm xưa khi người ở Tử Gia Trang bị trọng thương ngã ngựa, chính là Hỉ nương đây, đã bón từng miếng cơm, từng ngụm nước gạo sống cái mạng của ngươi. 3.000 huynh đệ thống tự dinh Tuấn Quốc, hàng chục vạn bách tính Vọng Châu, đã lập hơn 10 tòa bia mộ thờ cúng họ. Còn ngươi thì sao? Khấu trừ quân lương, gian dâm cướp bóc, khiến người bạn dân phu phải bỏ mạng nơi rãnh sâu. Đây chính là cái gọi là cứu nước cứu dân của ngươi đó sao? Ngươi, tướng quân. Chúng ta đi. Đông ra. Năm xưa, trong thôn có mấy chục người, nhưng đám quan binh đến bắt dân phu, ban đầu chỉ có vài trăm người. Bọn chúng cứ vào nhà là cướp. Cướp xong thì giết người. Mọi người đều hết cách rồi, đành phải bỏ làng mà chạy. Dọc đường đi, lại gặp phải mấy toán người lũ lưu dân phát điên và cả quan quân nữa. Chết nhiều người lắm. Đến cuối cùng, chỉ còn lại mấy người chúng ta. Đông ra, đừng tự trách mình. Hồi đó đường vào đội thành xa xôi cách trở, ngài không thể mang theo nhiều người trong trang như vậy được. Vì thế, ta đã đặc biệt chọn một chỗ tốt cho họ. Chẳng ai ngờ được, Bắc địch lại đánh tới nhanh như vậy. Hỉ nương, sau này cứ theo ta về trang viên. Thái Vi biết cô về, chắc chắn sẽ vui lắm. Đa tạ Đông gia. Không cần đâu. Không cần khách sáo.
Tin vui đây. Phá địch tướng quân Triệu Thanh Vân, cùng 10 vạn lão binh thần uy vô địch, đại phá 13 vạn đại quân Bắc địch. Tiểu Đông gia phen này ít nhất đã cứu được một nửa đại kỳ. Chủ tử, nhưng thiên hạ đều đồn rằng đó là quân công của tên Triệu Thanh Vân kia. Nếu hắn muốn quân công, muốn thăng quan tiến chức, thì hắn đã lấy từ lâu rồi. Ý của chủ tử là hắn là kẻ rất thông minh. Hắn biết ta đang muốn lôi kéo hắn. Vậy tại sao ngay từ đầu ngài không ban quân công cho hắn? Nếu ta làm vậy, thì chính là đi một nước cờ dở tệ. Vật cực tất phản. Tiểu Đông gia nhìn thì như kẻ ăn nhờ ở đậu, nhưng thực chất hắn là kẻ có ngạo khí ngút trời. Lựa chọn của hắn có lẽ sẽ không phải là con đường dương quan của ta, cũng chẳng phải cây cầu độc mộc của Tiêu Hải Đường. Nhưng ta không còn nhiều thời gian nữa. Chủ tử, Cố Ưng, ta trúng độc rồi. Đông gia đã đi hơn nửa tháng rồi, đi thêm ít hôm nữa là về đến nội thành rồi. Đông gia, ta vừa đi xem một lượt cáo thị của quan phủ. Sao thế? Lũ quan lại đó đều nói là Triệu Thanh Vân, cái tên tạp trùng tham công đó, đã đánh bại 10 mấy vạn đại quân Bắc địch. Đông gia, ta tức quá. Ta hỏi các cậu, lúc này các cậu có muốn bán mạng cho triều đình không? Đương nhiên là không rồi. Ta nghe theo Mục ca. Vậy thì đúng rồi. Cái quân công này chỉ đổi được bạc vụn, giáp trụ, vũ khí thôi. Mấy thứ đó chúng ta đâu có thiếu. Triệu Thanh Vân về Trường Dương báo công rồi, chắc chắn sẽ vơ hết quân công về phần mình. Đến lúc đó, chúng ta sẽ không cần phải đốn sâu vào trốn triều đường, làm những quân cờ cho họ nữa. Đông gia, nói thì nói vậy, nhưng ta không phục. Con cậu tham công đó chẳng làm gì cả, mà thăng quan tiến chức vụ vụ. Bàn cờ này nát rồi, quân cờ có hào nhoáng đến đâu thì được tích sự gì. Đông gia, chi bằng lật tung cái bàn cờ này đi. Đông gia, chi bằng lật tung cái bàn cờ này đi. Thế này thì hay rồi. Sợ là sau này ai cũng khuyên ta tạo phản mất. Khoan hãy bàn chuyện đó. Giữa thời loạn thế, vẫn nên lấy tự bảo vệ mình làm đầu. Đợi khi về đến trang trại, ta sẽ lôi hết rượu túy thiên tiên dưới hầm mang hết ra đây, để cùng uống một trận sảng khoái với các huynh đệ. Được. Đông gia, nhưng nhỡ phu nhân không cho thì sao? Thịnh ca này, tiểu tàu nhà ta là người thấu tình đạt lý nhất đấy. Mỗi lần ta đòi uống rượu mà Mục ca không cho, tiểu tàu đều lén đưa cho ta nửa vỏ đấy. Mục ca, Hỉ nương cũng về rồi, lần này không chỉ có rượu ngon mà còn có thịt ngon nữa. Cậu cứ đợi đấy, đến lúc đó ta bảo vợ ta cho cậu ăn. Thịnh ca à, cá vợ huynh làm ấy mà, đến con là nó còn chê. Hổ ca này ta cũng chẳng nuốt nổi. Thế để ta về mách tiểu tẩu. Cái thằng ngốc này, lão tử đánh cho ngươi nằm đo ván bây giờ. Không giảng võ đức. Huynh trời xấu quá. Thái Vi, nàng sao rồi? Rượu túy thiên tiên của cô làm chết người rồi. Trước đó đã phái Ngỗ Tác đến nghiệm thi. Đúng là do rượu. Ruột gan đều bị độc làm nát cả rồi. Cô cứ về đi, đừng có nấu loại rượu lậu này nữa. Nếu không nhờ ta nói đỡ, thì nhà đó chắc chắn không tha cho cô đâu. Cô cứ chuẩn bị 3.000 lượng bạc đi.
Người chết là một phú hào đấy. Nếu cô không chịu để chuyện này đến tai Tổng ty Phường, thì có khi bị chém đầu đấy. Số bạc này cứ đưa trước cho ta đi. Hư, ý gì đây? Ngươi mà còn làm loạn là bị chém đầu thật đấy. Hư, cái thời buổi này, đàn bà là dễ dọa nhất. Chỉ cần tuốt đao ra là mấy A thôn nữ run như cầy sấy ngay. Ta biết tứ đại hộ và phủ nha có quan hệ không vừa. Chuyện ăn uống chết người này chắc chắn là thủ đoạn của tứ đại hộ. Dù ta có chứng minh sự trong sạch thế nào, các người cũng sẽ không buông tha. Hôm nay, quan phủ đại nhân chắc hẳn nghĩ rằng đã nắm thóp được Từ Gia Phường chúng ta rồi, nhưng ta muốn nói cho rõ. Ngài đừng hòng tống tiền ta. Bạc thì một xu ta cũng không đưa đâu. Ngươi, vậy thì lên Tổng ty Phường mà nói chuyện. Một đàn bà chân yếu tay mềm. Chồng không khéo đã chết rục xương ở biên ải rồi, còn ở đây giả vờ liệt nữ cái gì? Người ngốc à? 3.000 lượng bạc mà muốn xong chuyện sao? Lữ công tử, đừng vội. Ngày mai tìm thêm mấy tên nạn dân, đầu độc chết rồi chất đống lại một chỗ, tìm thêm nhiều người nữa, đến làm loạn vài bận cho ta. Ta sẽ lại phái người bắt giam bọn họ lại. Ngươi cũng hiểu việc đấy. Lữ công tử, sang năm ngài vào hộ bộ, mong ngài nâng đỡ nhiều hơn. Nhớ kỹ, làm việc cho sạch sẽ vào. Phu nhân, ngựa bị hại chết rồi. Chắc chắn là do bọn họ làm. Lũ cầu quan này chỉ biết bắt nạt người hiền lành. Đông ra sao vẫn chưa về. Người chịu ấm ức rồi. Không còn ngựa thì đi bộ về thôi. Lữ Phụng, Lục Lao, theo ta về nhà. Vâng, phu nhân. Cô nương xinh đẹp nhường ấy lại giống hệt gã đàn ông tồi tệ của ả. Cứng đầu cứng cổ như vậy là muốn diễn cho ai xem chứ? Tiểu Đông gia chưa biết chừng đã chết từ đời nào rồi. Vương lại, việc tìm người không có vấn đề gì chứ? Đương nhiên là không thành vấn đề. Tuyệt đối không nhắc đến tên của Lư công tử. Bổn công tử đến lúc đó không muốn bị vấy bẩn đâu. Hãy nhớ cho kỹ. Ta hôm nay chưa từng đến phủ nha Thăng Giang, mà đang ở trong phòng ôn sách Thánh Hiền. Vương lại chắc cũng nghe nói rồi nhỉ. Sang năm ta sẽ vào hộ bộ làm quan. Là làm quan phụ mẫu đấy. Vì dân xin mệnh. Chuyến này, cái mối làm ăn rượu nước này phải quay trở lại thành Thang Giang rồi. Châu phủ đại nhân đã dặn dò tuyệt đối không được động vào Tiểu Đông gia.
Hành động này liệu có gây ra rắc rối gì không? Tiểu Đông gia đã đi biên ải rồi. Cho dù hắn là người của Quốc Tính Hầu thì người bên đó cũng làm gì được chứ? Vở kịch này diễn tốt lắm. Không tra ra được đâu. Từ Giác Phường ở thành Thang Giang, rượu túy thiên tiên uống chết 8 mạng người rồi. Lũ nấu rượu cầu chết. Bán rượu giả, các người sẽ chết không được tử tế. Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Người đều nằm cả ra đây rồi. Chính là do bọn bán rượu giả các người hại chết người ta. Từ Lang, chúng ta chẳng qua chỉ muốn sống yên ổn. Tại sao cứ luôn có kẻ đến ức hiếp chúng ta? Lũ sói lang, bất kể đói hay no, đều sẽ ăn thịt người. Bởi vì súc sinh thì đâu có nói lý lẽ. Việc chúng ta có thể làm chỉ là nắm chặt vũ khí trong tay. Nếu không có đường, chúng ta sẽ tự mở ra một con đường. Nếu thế đạo này không có lối đi, chúng ta sẽ tự tạo ra một lối đi. Quan gia, ngài có ý gì? Ẩn oán cá nhân của các người, quan phủ tuyệt đối không can thiệp. Chẳng lẽ quan gia đến cả việc tụ tập gây rối kệ sao? Ta đã nói với ngươi từ trước rồi, chỉ cần ngươi giao ra 3.000 lượng bạc, rồi đóng cửa Tử Phường, trang viên lại, tất cả dẹp hết đi, thì coi như là của đi thay người. Cục diện hiện giờ cũng là do ngươi tự chuốc lấy thôi. Huống hồ hôm nay lại có 10 người chết. Con danh con này cứng đầu cứng cổ, để cho ai xem hả? Đông gia đã dặn rồi, làm người đừng nhìn thế đạo, mà phải nhìn vào lương tâm của chính mình. Thằng nấu rượu cầu chết kia, hôm nay ngươi đừng hòng đi đâu được. Phu nhân, chúng ta phải làm sao đây? Có động đao hay không? Nếu bây giờ rút đao, đám quan sai phía sau chắc chắn sẽ mượn cớ giết người. Đừng quên, ban đầu chúng ta đã vượt qua gian khó thế nào. Với Lữ Phụng ta, vốn dĩ cũng chỉ là một kẻ cầm gậy. Cái loại cầm gậy thối nát dưới vũng bùn. Phu nhân cứ đứng ở phía sau là được, đừng để bị thương. Các vị, nếu chịu nhường đường, thì nước sông không phạm nước giếng. Còn nếu các vị cố tình gây khó dễ, thì cây gậy trong tay ta sợ là không có mắt đâu. Lũ cầm gậy cầu chết bán rượu giả, hại chết người ta, giết người thì phải đền mạng. Hôm nay, một kẻ cũng đừng hòng thoát. Đông gia của các người không có ở đây. Hôm nay, ta sẽ băm vào mấy người các ngươi. Tránh ra. Hôm nay ngươi chỉ cần nói một câu là tiểu nhân biết sai rồi. Ngày mai đến quan phủ, viết một tờ giấy cam kết bồi thường. Chuyện bạc tiền mà, hoàn toàn có thể thương lượng. Dân nữ không có lỗi. Các người nhớ cho kỹ. Hôm nay kẻ nào ức hiếp phu nhân nhà ta, thì một tên ta cũng không tha. Còn cả ông nữa, làm quan mà bất nhân. Đợi Đông gia nhà ta trở về, nhất định sẽ không tha cho ông đâu. Ẩn oán cá nhân của các người, quan phủ hoàn toàn không nhúng tay. Xử lý bọn chúng cho ta. Rõ.
Tránh đường. Nếu không tránh đường, đừng trách ta ra tay tàn độc. Quan gia, ta cũng đâu muốn làm khó à. Là do à không chịu nhận mà, nên ta mới gọi thêm người tới. Quan gia, đừng trách bọn ta gây chuyện nhé. Ta đã nói rồi, đây là ân oán tư nhân, quan phủ tuyệt đối không can thiệp. Bọn họ có giết người, ta cũng không thể nhúng tay. Hôm nay nếu người chịu nhận, thì mọi chuyện coi như cho qua. Chỉ cần ả dám nhận, ta liền có thể theo luật bắt người. Dân nữ vô tội. Người nói cái gì? Nói lời xin tha, hay là đóng cửa từ gia trang đi? Miệng lưới cũng cứng thật đấy. Hôm nay, để xem ai còn cứu được người. Huynh đệ, rút vũ khí. Hôm nay ngươi bắt buộc phải dập đầu lại ông đây một cái. Ngươi dập, cũng phải dập. Ngươi không dập, cũng phải dập. Một lũ hèn hạ bắt nạt kẻ yếu, nối giáo cho giặc, đồ cầu tạp trùng. Động dao rồi. Tiểu Đông gia, về mà nhặt xác đi. Động dao rồi. Lát nữa rửa đất, nhớ rửa cho sạch đấy. Từ Lang, thiếp không trông coi tốt trang viên, nhưng thiếp cũng không làm chàng mất mặt. Đại ca, có kẻ bắn tên. Dám ở địa bàn của ta, giả thân giả quỷ. Huynh đệ, xông lên, giết hắn cho ta. Đừng động đậy. Chết đấy. Hổ Ca Nhi. Tiểu Đông gia đến rồi. Không ổn. Ta phải chuồn thôi. Đứng im. Ngươi là ai? Quỳ xuống. Sau đó hô to. Cung nghênh đại quân Bắc phạt vào thành. Hô đi. Cung nghênh đại quân Bắc phạt vào thành. Cung nghênh đại quân Bắc phạt vào thành. Ta không cần biết ngươi là ai. Là ngươi giết người trước,
Cầm miệng. Thái Vi, nàng không sao chứ? Thiếp không sao. Lời đại nhân nói với ngươi đấy à? Trời lạnh rồi, đừng để bị cảm. Tử Lan, thiếp không sao đâu. Đám người này bắt nạt nàng, phải không? Vâng. Sẽ không có lần sau nữa đâu. Ngươi là ai? Tại sao lại giúp tên tiểu đông ra đó? Giang Sơn sương khói mịt mờ. 10 năm một kiếm, lật cờ đế vương. 10 năm một kiếm, chạm hoàng triều. Đi. Theo ta đi gặp tiểu đông gia. Ban nãy người cứ đứng mãi bên cạnh, chẳng chịu ra tay giúp đỡ. Giờ ngươi lại làm như muốn giúp. Nếu tiểu đông gia không về kịp, chắc chắn đã giết sạch mấy tên cầu quan và đám điều dân này. Nhưng tiểu đông gia đã về rồi. Lần này, chỉ có thể dựa vào bản thân tiểu đông gia thôi. Ngươi đoán xem tiểu đông gia liệu có giết mấy tên cầu quan và đám điều dân này không? Không biết. Nhưng thiếu gia nhà ta hy vọng hắn giết. Như vậy mới hết đường lui, mới an tâm đi theo thiếu gia nhà La Phàn. Chủ tử, tuy nói là muốn ép tiểu đông gia một chút, nhưng không muốn hắn giết thật. Bởi vì hắn còn nhiệm vụ quan trọng hơn phải làm. Ngươi nói, rượu của trang ta uống chết người sao? Phải, là do đám điêu dân và côn phu này mưu hại nạn dân, rồi vu oan giá họa cho ngài. Chúng ta cũng là bị lừa thôi. Cho nên, đám người này không phải côn phu, mà là tội nhân. Phải, bọn chúng đáng chết. Trần Thịnh, đưa đám người này ra ngoài thành hết đi. Bắt ký tên điểm trì, không được tha cho kẻ nào. Sau này, đến tổng tư phường, bổ sung công chứng là được. Cứ lấy danh nghĩa của Viên Đào. Rõ, Đồng Gia, Chu Lạc. Viết cho Viên Đào một bức thư, nói với hắn, quan lại đại kỷ, vi quan bất nhân. Loại quan như thế, nên giết hay không giết, để tự hắn quyết định. Nhưng nếu còn để ta nhìn thấy bọn chúng, thì đừng trách ta không để mặt hầu re nữa. Việc này, ta nhất định phải đòi một lời giải thích. Rõ, Đồng Gia. Trần tiên sinh, lôi tên cầu lại này treo lên cổng thành cho ta. Ta muốn cho tứ đại gia tộc ở Thăng Thành và lũ cầu lại này mở mắt ra mà nhìn. Kết cục khi dám chọc vào Từ gia Trang ta, nếu còn lần sau, ta giết không tha. Rõ. Lư Tử Trung, đã lâu không gặp. Sang năm ta sẽ vào hộ bộ làm quan, không phải thường dân đâu. Người không được giết ta. Đây là quan bài của hộ bộ. Tư Hổ, Mục Ca, chuẩn bị sẵn cho đệ rồi đây. Cầu tạp chủng. Lư Tử Trung, ta đã nói chưa nhỉ? Nếu để ta gặp lại ngươi, ta sẽ đánh chết ngươi. Sướng thật.
Chủ tử, tình hình thế nào rồi? Lữ Tự Trung bị đánh nát như tương, suýt chút nữa thì mất mạng. Đám điêu dân còn lại đã bị giết sạch, nhưng Tiểu Đông gia nhất quyết đòi báo lên tổng tư phường. Có điều hắn đã dùng danh nghĩa của ngài, còn cả tên cầu quan này nữa. Tiểu Đông gia đã treo hắn lên cổng thành, phơi sương gió suốt cả đêm. Hắn vẫn chưa hạ giận, nói là muốn để chủ tử định đoạt giữ mạng cho bọn chúng hay không. Còn gì nữa không? Còn nữa, Tiểu Đông gia nói chủ tử từng hứa sẽ giúp hắn trông coi người trong trang, ngài đã thất hứa. Hắn rất tức giận. Hiếm khi thấy hắn bá đạo một lần. Phải rồi, hắn có mắng Tiểu Hải Đường không? Không ạ. Tiểu Hải Đường cũng nói giúp hắn trông coi trang tử. Tại sao hắn chỉ giận mỗi ta? Chủ tử, việc này liệu có gây náo động quá lớn không? Vào sinh ra từ nơi bên này, cứu được một nửa Giang Sơn đại kỳ, nay trở về nội thành, lại phát hiện bát cơm nhà mình suýt chút nữa bị người ta đập vỡ. Mấy tên sai nhà cầu chết đó, so với đám lưu dân giết người cướp quả vốn dĩ đáng chết. Nếu hắn giết chúng ngay giữa phố, ta vẫn có thể bảo vệ được hắn. Nhưng nếu làm vậy, hắn sẽ bị kẻ trong triều đình dòm ngó. Ta cũng không nhìn lầm người. Hắn không phải là kẻ cuồng đồ giết người không ghê tay. Chủ tử, thần y Lý Vọng Nhi ở Bộ Vân Châu vài ngày nữa sẽ tới đây để chữa bệnh cho ngài. Thời gian rốt cuộc vẫn không đủ dùng. Cô Ưng, ta phải vào cung diện kiến thánh thượng. Người nhắn với Tiểu Đông gia 3 ngày sau tới gặp ta. Rõ. Con trai ta. Con trai ta. Lão tiên sinh, con trai ta. Cuối cùng con cũng về rồi. Lão tiên sinh, đã đánh thắng trận rồi phải không? Lão tiên sinh, ông biết ta sao? Con là con trai ta. Vị lão tiên sinh này cứ khăng khăng chàng là con trai ông ấy đánh trận ở biên ải. Thiếp thấy có chút kỳ lạ, nên tạm thời giữ ông ấy lại trong trang. Lão tiên sinh, ta không phải con trai ông. Không, con chính là con trai ta. Con trai ta là Lý Phá Sơn, trấn thủ Ung Quan hơn 10 năm. 6.000 người chống lại Bắc địch, quyết chiến đến cùng. 700 dặm không một bóng viện quân. Trên thành Ung Nam Quan, máu nhuộm đỏ trời. Kẻ giết đại kỳ ta không phải người Bắc địch, mà là trong lòng người đại kỳ ta. Đã không còn Trường Thành. Đã không còn Trường Thành nữa. Thái Vi, đây là... Ông ấy thích uống rượu, nhất là thích uống Túy Thiên Tiên. Mỗi khi uống say rồi, lại thích kể chuyện nơi biên ải. Thiếp nghe lâu rồi, liền cảm thấy người trong lời kể của ông ấy dường như rất giống chàng. Thái Vi, chúng ta giữ ông ấy lại trong trang viên đi. Từ Lang, biên ải thế nào rồi? Mọi người đều vẫn ổn cả chứ? Sao lại chỉ thấy có mấy người các chàng thế? Chuyến đi biên ải lần này, ta dẫn về 400 danh binh, còn có một số bằng hữu mới và cả cố nhân nữa.
Đi đi đi, đói chết ta rồi. Lát nữa phải đánh một bữa thật no mới được. Hỉ nương. Hỉ nương. Phu nhân. Tốt quá rồi Hỉ nương. Sau này muội cứ ở lại hẳn với bọn ta. Lần này ta tuyệt đối sẽ không rời khỏi trang viên nữa đâu. Phu nhân, ta. Không sao đâu Hỉ nương. Về được là tốt rồi. Á đệ. Hỉ muội. Mấy đứa đều lớn thế này rồi. Phu nhân. Hỉ nương, muội đưa bọn trẻ đi nghỉ ngơi trước đi. Lát nữa ta nấu cơm xong mọi người cùng qua ăn nhé. Hỉ nương, qua đây. Bọn ta đưa mọi người đi. Nào nào. Đi thôi. Trần Gia Kiều bái kiến tiểu tẩu tẩu. Trần tiên sinh đã lễ rồi. Chào tiểu tẩu tẩu. Vệ Phong bái kiến tiểu tẩu tẩu. Ta muốn ăn bánh bao. Được, ta đi làm bánh bao cho mọi người. Tẩu tử. Cả cá nướng nữa. Thịnh ca nhi, Huỳnh ấy. Ta đây. Có đau không? Nàng xem. Không hề hấn gì đâu. Khóc lóc cái đích gì? Chẳng phải về rồi đây sao? Thiếp. Thiếp là sợ chàng một đi không trở lại. Yên tâm, mạng lớn lắm, chưa chết được đâu. Ta đây chẳng phải vẫn còn luyến tiếc nàng và con hay sao? Thái Vi. Dáng vẻ của nàng trong mưa hôm nay thật sự rất xoái. Từ Lang. Xoái nghĩa là gì? Chính là nữ trung hào kiệt, anh tư tác sảng. Từ Lang, chàng đi biên đại học hư rồi đấy. Miệng lưỡi trơn tru. Đâu có. Ta là nghe Lữ Phụng, Lục Lao kể lại rồi. Nàng đã khiến mấy tên côn đồ lưu manh kia đánh cho bò lê bò cạn. Nam nhi rời nhà đi đánh thiên hạ, trung quy cũng có những chỗ lo không xuể. Những ngày Từ Lang vắng nhà, thiếp luôn nghĩ về một câu mà Từ Lang từng nói. Ở cái thời loạn lạc này, muốn sống sót thì trung quy phải dựa vào trong lòng mình, giữ vững một cái dũng khí. Thái Vi, ta bây giờ chính là fan cứng của nàng đó. Từ Lang, chàng lại nói mấy lời khó hiểu rồi. Ta nói thật mà. Ta xin thề với anh Trăng. Thái Vi, nàng có tâm sự à? Từ Lang, tuy nói là bây giờ trang viên đã lớn mạnh, nhưng Từ Gia Phường không chứa hết được ngần ấy người. Chúng ta vẫn là nên tìm một nơi khác thì hơn. Chuyện đó không sao. Ta đã đến quan phủ rồi. Mảnh đất ở núi sau ấy ta đã mua lại rồi. Đám binh lính này không tiện ở trong thành. Sau này sẽ bố trí họ ở núi sau. Những lúc rảnh rỗi thì để họ nấu rượu. Nàng nói xem, nhiều người nấu rượu như vậy thì kiếm được bao nhiêu tiền cơ chứ? Từ Lang, chẳng lẽ chàng định mua đất cả thành Thang Giang này sao? Mua. Ta đã hứa với nàng rồi. Thật không? Thật.
路渐追，带着未能说出的疲惫，暗影深处埋着来不及回望的余味。是谁把心点亮，只为照见一线虚伪？Trần tiên sinh, người nhà cả. Tiểu Đông gia, người nói xem, mỗi lần người đến, có thể đi cửa chính được không hả? Chủ tử nhà ta bảo ta đến, nhắn với Tiểu Đông gia. Bây giờ đừng có chạy lung tung. Nếu có ai hỏi về chuyện biên ải, thì ngài cứ bảo họ là đi thu mua ra sói. Cô ưng, có chuyện gì vậy? Lũ cậu quan trong triều đã chấp nhận nghị hòa với Bắc địch rồi. Nghị hòa? Vào sinh ra tử ở biên ải một vòng, khó khăn lắm mới vây hãm được hơn 10 vạn đại quân Bắc địch. Triều đình lại đòi nghị hòa. Đòi nghị hòa. Lũ cầu địch đó đã bị vây chết bao nhiêu rồi? Triệu Thanh Vân đã nhận lệnh của triều đình. Sau khi nộp lại vũ khí, đã gửi trả lại vài trăm xe lương thảo về đó. Ông đây đánh sống đánh chết, khó khăn lắm mới vây khốn được lũ cầu địch đó. Triệu Thanh Vân, cái thằng cầu chết này, dưới thế cục này, mạng người như cỏ rác. Tiểu Đông gia, chủ tử dặn, bây giờ làm gì cũng không phải lúc. Chủ tử nhà ta đã vào điện rồi. Hầu gia vào điện làm gì? Cầu xin hoàng thượng đừng nghị hòa. Chủ tử của ngươi đang dốc hết tâm can để bày một ván cờ. Có điều, mấy con cáo giả trên triều đình sợ là không dễ đối phó như vậy đâu. Chủ tử thật sự không nhìn lầm người. Tiểu Đông gia tuy không ở nơi triều đường, nhưng chuyện gì cũng biết. Tiểu Đông gia, ta từng nói, chỉ cần đại kỳ này còn, ta nhất định phải cứu. Cứu không được, ta cũng phải cứu. Ta ăn cơm gạo của đại kỳ mà lớn lên. Đại kỳ không để ta chết đói. Ta phải vực nó dậy một phen. Chủ tử nhà ta nói, 3 ngày sau, mời Tiểu Đông gia đến Trường Dương, cùng ngài ấy đánh một ván cờ. Hầu gia đã nói là đánh cờ, thì tốt nhất đúng thật là đánh cờ. Hầu gia, chúng ta đừng quỳ nữa. Chúng ta về thôi. Lão nô thấy không đáng thay cho ngài. Dừng. Tướng phụ, hắn vẫn còn quỳ.
Cứ để hắn quỷ đi, bệ hạ. Đại Kỳ ta là đất nước nhân nghĩa. Thả đám hàng quân Bắc địch kia về, tự khắc có thể lấy đức thu phục lòng người, vạn nước đến châu. Chấm đều nghe theo tướng phụ. Vị tiểu hoàng thúc này của chấm có chút vô lý gây sự rồi. Hắn còn phái thái giám lén lút dâng huyết thư càn gián, nói Đại Kỳ ta mưa gió bấp bênh, nguy như trứng mỏng, bá tánh chạy nạn ngàn dặm. Bệ hạ, hắn là đang mưu đồ binh quyền đấy. Chấm đầu có ngốc. Bá tánh nếu làm ruộng không có lương thực, tại sao không đi săn thú chứ? Bào tử, hươu nai trong bãi săn hoàng gia, béo tốt lắm mà. Bệ hạ nói không sai. Nếu không thì đến thành Trường Dương, mở một cái sạp nhỏ, cũng không đến mức chết đói đâu nhỉ. Bệ hạ, chắc chắn là do đám dân đen đó quá lười biếng rồi. Chấm đương nhiên hiểu rõ. Không có cơm ăn, chẳng lẽ không thể ăn thịt sao? Bệ hạ thật là anh minh. Thánh thượng có chỉ, kẻ nào dám truyền lời thì bảo ta giết kẻ đó. Ngươi tuy là hoạn quan, nhưng làm quan một đời, cũng là bạn cũ nhiều năm. Ngươi đừng có chấp bè bất ngộ nữa. Quốc tính hầu Viên Đào vào điện diện kiến. Ngươi đâu? Giết. Hầu gia. Mọi người đều nói hầu gia là trung thần. Năm ngoái, ngài còn giúp đám hoạn quan chúng ta mưu cầu phúc lợi. Không ai giúp hầu gia, chúng ta giúp ngài. Ngươi tên là gì? Hầu gia. Nô tài tên là Tiểu Ban Lộc. Tiểu Ban Lộc, về đi thôi. Nô tài không đi. Đại Kỳ có thể không có nô tài, nhưng không thể không có hầu gia. Nô tài nguyện ý chịu chết. Đại Kỳ hiền hầu Viên Đào vào điện yết kiến. Đại Kỳ hiền hầu Viên Đào vào điện yết kiến. Viên Đào bái kiến bệ hạ. Nếu nghị hòa với Bắc địch, Đại Kỳ ta nguy tại sớm tối, sợ rằng có tai họa mất nước. Viên Đào bái kiến bệ hạ. Nếu nghị hòa với Bắc địch, Đại Kỳ ta nguy tại sớm tối,
sợ rằng có tai họa mất nước. Đồ thống, vị hầu gia kia, hình như chỉ sau một đêm mà bạc trắng đầu. Hắc Nha khởi, thiên hạ hưu. Đấy sợ là điềm báo thời thế loạn lạc rồi. Thiếu gia, năm nào mà chẳng có của đen. Hơn nữa, Tiểu Đông gia vừa thắng trận, sao có thể là điểm hung được. Trận đánh đổi đời này của Tiểu Đông gia, đánh của thực rất đẹp. Ngọa Long, sắp xuất đầm rồi. Có điều lần này, ta không muốn khen Tiểu Đông gia, mà ta muốn khen Tiểu Đào Đào kia kìa. Có vẻ không vui lắm. Hắn trúng kỳ độc. Hắn vốn là bức tường thành cuối cùng của đại kỳ ta. Nếu hắn ngã xuống, lẽ ra ta nên vui mừng mới phải. Nhưng cứ nghĩ đến cảnh hắn một thân bạch y thắng tuyết, đứng giữa gió lạnh, sao ta lại chẳng thể vui nổi. Người nói xem, cái tính cố chấp của hắn, một con đường đi không thông thì không thể đổi đường khác sao? Ta cũng nghĩ không thông. Thường Uy, đưa ta đi gặp Tiểu Đông gia đi. Có vài lời ta cần nói chuyện trực tiếp với hắn. Nghe theo thiếu gia. Trần tiên sinh, ông xem cái trang viên này của ta thế nào? Ta tình cờ cũng hiểu sơ một chút xem núi. Nói nghe thử xem. Đông gia, nơi này, núi non leo về phía bắc, gió thổi qua dường như hổ phục gầm vang. Hồ nước trước mắt chúng ta đây, nước trong không gợn sóng, cá béo cắt long lanh. Trong thuật xem núi của chúng ta, đây có thể gọi là đầm dưỡng long. Đông gia, đây là đất ngọa hổ tàng long. Sẽ xuất hiện bậc đế vương. Trần tiên sinh, mấy lời này thận trọng chút. Ta biết mà, cái ông Trần gia kiểu này cái gì cũng tốt, chỉ là cứ mở miệng ra là đòi tạo phản. Mục ca, cái tên bán gạo kia lại kỳ kỳ quái quái đứng đợi rồi. Thiếu gia nhà các người tới rồi đây, hay là đi cùng ta đến gặp hắn một chút? Trước đó đã gặp rồi. Thiếu gia dặn ta phải theo sát Đông gia. Ta là dân chạy giang hồ, bình thường không tiện lộ mặt. Đông gia tự đi là được. Tư Hổ, cưới con ngựa của đệ đi, theo ta đi gặp tên bán gạo kia. Được nè, Mục ca nhi.
Mục Ca Nhi ơi! Huynh đệ Tư Hổ, ta có mang bánh bao thịt cho đệ đây. Ta biết người không chịu gặp ta, nên là ta tự mình đứng đây đợi ngươi. Nghe nói ngươi đã chửi Tiểu Đào Đào. Thất hứa rồi, nhưng tại sao không chửi ta? Bởi vì ta vốn dĩ đã chẳng tin ngài, ta cũng lời chửi ngài. Chuyện của Tiểu Đào Đào ngươi biết rồi chứ? Biết rồi. Hắn trúng độc thì cũng thôi đi, lại còn ở trước cửa điện Kim Lang quỳ suốt một đêm, quỳ đến bạc cả đầu. Ta thật muốn ngay trước mặt hắn tự mình chửi thẳng vào mặt hắn một trận. Chửi cái gì? Chửi hắn là tên đại ngốc số một thiên hạ. Tiểu Đông gia, ngươi nói xem hắn muốn phò tá cái gì? Cứu cái triều đại đã thối nát đến tận gốc rễ này mấy năm nữa. Ta lại cảm thấy hầu gia trung nghĩa. Ta rất khâm phục ngài ấy. Ta cũng khâm phục. Thiên hạ này có rất nhiều người khâm phục hắn. Ngay cả những tay giang hồ chuyên giết quan lại, biết hắn đi qua thị trấn nào, cũng sẽ tự động đi đường vòng. Tiểu Đông gia, ta hỏi ngươi một câu. Bước tiếp theo ngươi định thế nào? Tiểu Đông gia, ta hỏi ngươi một câu. Bước tiếp theo ngươi định thế nào? Nếu ta nói, ta tiếp tục nấu rượu, làm chút buôn bán nhỏ. Đây là công văn cho phép sở hữu ngàn tư binh. Ta nghe nói, lần này ngươi từ biên ải trở về, không chỉ mang theo 400-500 hảo hán, mà còn mang theo cả ngàn bộ vũ khí giáp trụ. Ngoài ra, còn có 20 vạn lượng bạc. Như vậy, ngươi vẫn cam tâm làm một kẻ nấu rượu sao? Không giấu gì ngài, đây là sản nghiệp tổ truyền, không thể vứt bỏ. Ngươi đừng có nói hiều nói vượn nữa. Ngươi từ nhỏ cha mẹ đã mất. Ngươi và thằng đệ quái thai kia đều là trộm gà bắt cầu mà lớn lên. Đào đâu ra cái sản nghiệp tổ truyền vớ vẩn đó? Thường thiếu gia, rốt cuộc ngài muốn nói cái gì? Nếu có một ngày Tiểu Đào Đào chết, ngươi sẽ làm thế nào? Chẳng làm thế nào cả. Tiếp tục sống cái mạng nhỏ của ta. Ngươi lại đang giấu giấu giếm giếm rồi. Cả cái triều đại này, 8 vị đại tướng quân trấn biên, ít nhất có 6 người, mong hắn trúng độc mà chết. Ngươi tra không ra, cũng không tra nổi loại độc này là do ai hạ đâu. Chất độc này, không chừng là do cái lũ cầu tạp chủng kia mỗi kẻ góp 2 lượng, mua từ Tây vực về. Đừng để ta tra ra là kẻ nào góp bạc hãm hại Tiểu Đào Đào. Có một tên ta tính một tên. Lão tử sẽ vác cây bá vương thương, đâm nát bấy hết bọn chúng. Đám người trong triều sợ hầu gia. Sợ lâu quá rồi, thì tự dưng sinh ra oán hận. Cái này đại khái chính là lòng người đi. Tiểu hầu gia uy danh lẫy lừng bên ngoài, chỉ cần ngài ấy muốn, bước ra khỏi thành Trường Dương, đi tới biên cương phía Tây, vung tay hô lớn một tiếng, cũng có thể gom được 10 vạn đại quân. Kẻ trên triều đường này đều hy vọng ngài ấy sống, lại cũng mong ngài ấy chết. Còn ngài thì sao? Còn ngài thì sao? Ta thì không có góp bạc đâu nhé. Điều đặc sắc nhất đời ta chính là có được người bạn cũ này. Đạo bất đồng. Hắn muốn tiến về phía trước, ta lại đi vào đường ngang ngõ tắt. Nhưng trong thâm tâm cả hai đều biết, tình bạn cũ này của chúng ta. Ta hiểu, hắn cũng hiểu. Phải rồi, tiện thể nói cho người biết, vị bạn cũ Triệu Thanh Vân của ngươi lại thăng chức rồi. Giờ là trấn Bắc tướng quân, hàm tam phẩm, kém một bước là được phong hầu. Ta nhớ người tiền nhiệm là danh tướng cái thế Lý Phá Sơn.
Bây giờ, lại để cái cậu tạp chủng này thế chỗ. Ta nghe nói, vẫn còn một vị lão tướng quân. Ông ấy thế nào? Liêm Vĩnh, thủ cấp của Cốc Lễ Vương, đủ để ông ấy một lần nữa lập nên một doanh trại rồi. Có quân lương, lại còn được phát lương thảo. Ta chưa từng nghĩ tới. Chốn biên quan của ngươi đúng là đặc sắc thật. May mắn thôi. Ngươi thích nói sao thì nói. Hôm đó 4 hộ lớn sai người làm khó tiểu phu nhân. Ta không để Thường Uy ra tay, chính là muốn xem thử sau khi đi biên quan về, ngươi có thay đổi hay không. Thường thiếu gia, nếu ta nói ta trước giờ chưa từng thay đổi, ngài tin không? Ta cũng không tranh cãi với người nữa. Tiểu Đông gia, giúp ta làm một việc. Cây sâm già 500 năm này, kiếm được không dễ đâu. Giúp ta mang cho Tiểu Đào Đào giữ mạng. Đừng nhắc đến tên ta. Ta cho dù không nói, Hầu Gia cũng đoán ra được. Ngày mai ta sẽ khởi hành đi Trường Dương. Ngài yên tâm, đồ ta nhất định sẽ đưa tận tay. Ta không giống ai kia, nói lời mà chẳng giữ lời. Tiểu Đông gia, ngươi cũng đừng có chỉ cầu mắng mèo nữa. Chuyện của tiểu phu nhân, coi như ta nợ ngươi một lần. Sau này những chuyện như vậy sẽ không xảy ra nữa đâu. Không tiễn. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế, chiếu viết: phá địch tướng quân Triệu Thanh Vân, hùng tài đại lược, trấn thủ biên cương có công, nay sắc phong làm trấn Bắc tướng quân, hàm võ tam phẩm, khâm thử. Tạ chủ Long Ân, vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế, chiếu viết: trình Bắc tướng quân Triệu Thanh Vân, hộ vệ Hà Châu, lập kỳ công cái thế, ban thưởng 2 đôi dạ Minh Châu, 1000 lượng vàng, 1000 tấm lụa là gấm vóc, khiếu phong dinh dưới trướng, được phong làm nhất đẳng hộ quốc dinh, được phép tự mình chiêu bình mãi mã. Khâm thử. Tạ chủ Long Ân, vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bệ hạ, bệ hạ còn phải đến ngự thư phòng phê duyệt tấu chương, nên sẽ không triệu kiến ngài nữa. Trình Bắc tướng quân hãy lui về đi. Trình Bắc tướng quân cần phải nhớ kỹ lời của tể phụ, chớ có quên sau này ngài là con cẩu của ai. Công công yên tâm, Mạt tướng ghi nhớ. Đệ muội, đã lâu không gặp. Mấy ngày nay ta vào kinh thành thuật chức, nên muốn ghé qua thăm hỏi một chút. Dù sao thì khi còn ở biên ải, ta với mọi người cũng được coi là bạn cũ. Hỷ nương, chúng ta đi. Hỷ nương, đừng tránh mặt ta. Hôm đó ở thành Hà Châu, nếu biết nàng ở trong đám dân tị nạn, ta đã sớm đến giúp nàng rồi. Cậu tạp trùng. Hổ ca, hôm đó ở trường đua ngựa cũ, ta với huynh đã từng cùng uống chung một vò rượu mà. Ta nhổ vào. Tạo nghiệp. Hổ ca đã nói rồi, nếu ngươi còn dám thắc mặt đến đây, thì ông sẽ đánh gãy chân ngươi. Từ huynh, thực sự là hiểu lầm. Lần này ta về kinh thành thuật chức, chẳng qua là thuận đường ghé thăm thôi. Thăm hỏi cái gì? Tự nhiên là thăm cố nhân rồi. Ở đây làm gì có cố nhân nào?
Cố nhân nơi biên ải, ta vẫn còn nhớ. Năm xưa khi ta tiểu hiệu úy của thống tự dinh, Triệu Thanh Vân mà ta quen biết, là người không màng sống chết cùng 3.000 huynh đệ thống tự dinh, quyết chí hướng về Hà Châu cầu viện. Nhưng hắn ta đã chết từ lâu rồi. Người đang đứng trước mặt ta bây giờ là Trinh Bắc tướng quân của Đại Kỳ. Người đang đứng trước mặt ta bây giờ là Trinh Bắc tướng quân của Đại Kỳ. Từ huynh, đối với huynh, ta chưa từng thay đổi, ta biết. Kẻ làm quan phát tài mà không về quê, khác nào áo gấm đi đêm. Tướng quân khó khăn lắm mới được thăng chức, chẳng có lấy một kẻ đến chúc mừng. Đến chỗ ta cũng chỉ để kiếm câu chúc tụng lấy hên. Nhưng không sao. Ta, Từ Mục, cung hỷ tướng quân cao thăng. Từ huynh, huynh làm vậy là ý gì? Ta đã nói rồi, ta chẳng có gì sai cả. Triệu Thanh Vân ta sinh ra không quyền không thế. Ta không muốn cả đời cứ mãi như vậy. Huống hồ, năm xưa ta từ Vọng Châu chạy đến Hạ Châu cầu viện binh. Lúc đó Vọng Châu bị quân địch đánh cho tan nát rồi. Có ai đến chi viện không? Có ai quan tâm không? Nhưng hàng vạn bá tánh thì có đấy. Trong lòng ngươi bây giờ chỉ có cái quyền thế ngập trời của ngươi thôi. Đừng có lôi mấy cái lý do Lý Châu đó ra nữa. Được. Cho dù là vậy, ngươi tìm chỗ cao, nước chảy chỗ trũng, ta từng bước leo lên, chẳng lẽ cũng là sai sao? Hay là nói, Vương Hầu Khanh tướng sinh ra đã có giống sẵn rồi? Nếu ngươi từng bước, đường chính mà đi lên, Từ Mục ta tự nhiên không còn gì để nói. Nhưng ngươi thì không. Ngươi là đang leo lên, là bò lên như một con cẩu vậy. Câm miệng. Từ huynh, huynh có ơn với ta. Triệu Thanh Vân ta tuyệt đối không phải kẻ bạc tình bạc nghĩa. Lần này được bệ hạ ban thưởng phong làm Trinh Bắc tướng quân, cũng chẳng qua là muốn chia sẻ vinh hoa với huynh mà thôi. Triệu tướng quân, ngươi đi đi. Từ nay về sau, hai ta không còn can hệ gì nữa.